đi đâu tìm một người vừa đẹp trai, vừa có thân hình đẹp để sinh con đây chứ? Tiên sinh, Khương Quân Cảnh, CEO của Giang Lan Quốc tế, tiệm cầm đồ của chúng tôi đã đóng cửa rồi. Khuôn mặt này có chút đẹp trai nha. Có rồi. Có phải tiên sinh bị người ta truy sát không? Hoan nghênh đến với tiệm cầm đồ Thanh Thanh. Cầm cố vạn vật, cầm vào chuộc ra. Giá cả rõ ràng. Đi ngang qua, đừng bỏ lỡ. Này, mau chạy đi. Bọn này đều là lũ liều mạng, mục tiêu của chúng là tôi. Mấy tên tép diêu này không phải là đối thủ của tôi. Có muốn làm giao dịch không? Anh giúp tôi sinh một đứa con, tôi bảo đảm anh an toàn đêm nay. Lão nhị lên. Cơ ngực nhỏ nhắn rắn chắc này. Cân nhắc xong chưa? Ký hay không ký? Vừa rồi là tặng cho anh đó. Tiếp theo đây, tôi sẽ không ra tay nữa đâu. Thật là khó hiểu. Đừng để ý đến con nhỏ đó, cùng lên đi. Translated and narrated by M Media. Yên tâm, chỉ sinh con thôi, không dây dưa với anh. Cô bị điên sao? Sao anh lại bướng bỉnh như vậy? Tôi xấu đến thế sao? Cứ như là anh chịu thiệt lớn lắm ấy. Tôi ký. Tôi ký. Vẫn nên kín đáo một chút thì hơn. Đi thôi, làm chính sự nào. Sinh. Chuyện gì thế này? Trên thế giới này có quá nhiều chuyện không thể giải thích được. Anh không cần biết mọi thứ. Anh chỉ cần biết anh đã ký khế ước với tôi. Cô muốn làm gì? Tôi muốn làm gì sao? Alo. Cái gì? Có người gây sự. Tôi đến ngay. Đừng giả vờ nữa. Biết là anh dậy rồi. Đẹp trai thật đấy. Thật không nỡ. Tiếc là khế ước của chính tôi phải tự mình tuân thủ. Tôi chỉ cần đứa bé. Thật ra cũng có rất nhiều trường hợp cưới trước yêu sau. Ngủ đi. Tỉnh giấc, anh sẽ quên tôi thôi. Nhưng mà tôi vừa mới tỉnh giấc, sao có thể? The film was translated and narrated by M Media. Tấm ảnh này coi như kỷ niệm vậy. Anh chỉ có thể sống 100 tuổi, còn tôi bất lão bất tử. Cho nên
Xin lỗi nhé. Mẹ ơi, mẹ đang lo lắng sao? Bảo bối, hôm nay mẹ đã gặp ba ruột của con rồi. Anh ta là tổng giám đốc mới nhậm chức của Giang Lan Quốc tế. Nói trọng điểm đi. Nhưng mà anh ta không nhận ra mẹ. Giàu một cái che trăm cái xấu, nghèo một cái hủy hoại tất cả. Mẹ phải làm thế nào mới có thể vô được anh ta, khôi phục ma lực? Cuộc sống này không thể sống tiếp được nữa rồi. Vân Thanh Thanh, Vân Đoá, chạy mau. Nhất Nhất tỷ đừng ép tôi. Tôi ép cô đấy. Cô làm gì được tôi nào? Cái tiệm cầm đồ tồi tàn của cô đã sớm bị tôi san bằng thành bình địa rồi. Nhất Nhất tỷ, xin tỷ tha cho tôi đi. Ma lực của tôi bây giờ đã mất hết rồi. Tôi bây giờ chỉ là một phế nhân thôi. Ma lực đã mất hết. Ngẩng đầu lên. Ấn ký biến mất rồi. Quả nhiên, ác nhân tự có trời trị. Ta xem cô còn làm ác thế nào nữa. Nhất Nhất tỷ cũng kết hôn rồi sao? Ấn ký trên đầu tỷ sao cũng biến mất rồi. Nhờ phúc của cô nên ta vẫn chưa kết hôn. Để hòa nhập vào cuộc sống của loài người, ta đã ẩn giấu ấn ký đi rồi. Nhưng vị hôn phu của ta vừa mới về nước. Ta sắp kết hôn rồi. Cô bây giờ chỉ là một kẻ vô dụng. Đừng hòng cản trở nhân duyên của ta. Chúc mừng. Ta nói cho tỷ biết, tộc chúng ta một khi mang thai, ma lực sẽ chuyển sang cho người đàn ông. Ta bây giờ là mẹ đơn thân, kiêm luôn cả dân văn phòng quen. Thật đáng thương. Tỷ đại nhân đại lượng bỏ qua cho ta đi. Tha cho ta đi mà. Cô chơi cũng bắt kịp xu hướng đấy nhỉ. Chưa cưới đã chữa, bỏ trai giữ con. Vậy đứa bé đâu? Bức ảnh mà hôm nay ngươi cho ta xem ấy, sao nhìn có gì đó kỳ quái vậy? Khương Quân Cảnh. Quân Cảnh kia, ngươi khi nào thì lén ta sinh ra một đứa con gái lớn như vậy rồi? Cái mặt lạnh này, khí chất này, ngũ quan này, giống hệt như ngươi hồi nhỏ vậy. Lưỡi không cần nữa sao? Chính thức làm quen nhé. Tôi là vị hôn thê của anh, Tô Nhất Nhất. Vị hôn thê? Nếu như cô ta biết tôi và vị hôn phu của cô ta sinh con, chẳng phải sẽ lấy mạng tôi sao? Bảo bối, nếu như nữ ma đầu kia biết con là con của mẹ và vị hôn phu của cô ta, mẹ mất mạng chắc luôn đó. Dì lớn ơi, con và tỷ tỷ về nhà trước đây. Dì và hai vị ca ca này cứ tiếp tục ôn chuyện nhé. Tạm biệt. Con bé này ăn nói chua ngoa giống hệt như anh vậy. Một câu vừa nịnh vừa dìm. Lợi hại. Nhóc gọi ai là dì lớn đấy? Nhóc đã gặp dì lớn nào trẻ đẹp như tôi chưa? Sáng sớm còn nhào vào lòng tôi đây, giờ không quen biết nữa rồi sao? Khương tổng, tôi bị đuổi việc rồi. Hai tiếng sau, đến biệt thự Lam Loan căn số 1. Vân Cảnh, khi nào chúng ta đi chụp ảnh cưới đây? Vân Thanh Thanh, sao cô lại ở đây? Sao anh biết dịch chuyển tức thời? Vân Thanh Thanh, đây chẳng phải là ma lực ấn ký của cô sao? Cô đừng nói với tôi. Cha ruột của con cô là vị hôn phu của tôi. Nhất Nhất tỷ, tôi mà nói đây là trùng hợp, cô tin không? Trùng hợp cái đầu cô ấy. Mối nhân duyên thứ 10 của bà đây lại bị cô phá hỏng rồi. Tôi đó là đang giúp cô sàng lọc cha nam đó. Đến tình yêu còn đem cầm cố được. Loại đàn ông đổi tình lấy tiền thì chẳng phải người tốt đẹp gì. Vậy còn anh ta thì sao? Tôi sắp kết hôn rồi, cô lại dám ngủ với vị hôn phu của tôi, còn có con với anh ta nữa. Ý gì đây? Anh không biết sao? Anh cũng là nạn nhân.
Vậy để tôi đoán xem. 7 năm trước, cô giở trò gian lận ngủ với Khương Quân Cảnh. Sau đó, ma lực chuyển rời lên người anh ta. Cô lại chột dạ, xóa đi toàn bộ ký ức của anh ta. Cô bé hôm qua là con gái của hai người đúng không? Tôi không có giở trò gian lận. Cầm đồ bình thường. Nói, các người là ai? Nói, ma nữ Vân Đóa là con gái tôi. Phải, anh xem. Tôi sẽ đi làm giám định quan hệ cha con. Vân Thanh Thanh, cô nợ tôi một lời giải thích hợp lý. Vân Thanh Thanh, cô đừng đắc ý. Dù cô có dựng bia cho anh ta, dù cho tôi có cưới anh ta về làm cảnh, tôi cũng tuyệt đối không nhường cho cô. Cô có ý gì? Khương Quân Cảnh, anh 7 năm nay có phải là đối với phụ nữ hoàn toàn không có hứng thú, hay là nói mất chức năng đó rồi? Vậy là đúng rồi. Tộc chúng tôi đây cấm chế đối với đàn ông cực cao. Chỉ cần người đàn ông nào bị ma nữ ngủ rồi, chỉ có thể chung thủy một lòng. Nói đơn giản là, ngoại trừ Vân Thanh Thanh, đối với những người phụ nữ khác mà nói, anh chính là một tên thái giám. Vân Thanh Thanh mở mắt ra. Anh nghe tôi giải thích. 7 năm trước là cô xé quần áo của tôi, làm nhục tôi. Đúng, xé áo anh ta. Lúc đầu tôi thô bạo như vậy sao? Là cô xóa ký ức của tôi. Tôi không phải là sợ phiền phức sao? Sợ làm phiền tôi mà cô còn dám quay lại. Lúc đó cô đã nhào vào tôi như thế nào? Cô quên rồi sao? Còn có thể là vì cái gì nữa? Ma lực của cô ta đã mất hết. Không tiền, không thế, không bản lĩnh. Thế này thì phải tìm đến cha ruột của đứa bé thôi. Loại phụ nữ này chắc anh gặp nhiều rồi nhỉ? Muốn dùng đứa bé để uy hiếp tôi. Tôi không có, tôi không phải. Cô dám nói cô vào Giang Lan Quốc tế tìm Khương Quân Cảnh không phải vì tiền và vì con đi? Tôi đúng là vì tiền và vì con. Tôi không có ý đó. Trời ơi, tôi phải giải thích thế nào đây? Khương Quân Cảnh bây giờ chắc tức điên lên rồi. Anh ta có khi nào lấy ra tôi không? Ai đến cứu tôi với? Cái tên Khương Quân Cảnh này không phải dạng vừa. Vân Thanh Thanh, tôi muốn xem cô trốn thoát kiếp nạn này như thế nào. Thêm dầu vào lửa thôi. Thật là một màn kịch hay tuyệt vời. Vị hôn phu của tôi ơi, tôi không hề để ý việc anh không có khả năng sinh sản. Hôn ước của chúng ta vẫn tiến hành như thường. Dù sao tôi cũng không muốn sinh con, để khỏi phải chịu một kết cục mất hết ma lực. Cái đó, nếu như anh có nhu cầu về mặt đó, tôi cũng có thể giúp anh. Dù sao cũng có trách nhiệm của tôi. Vân Thanh Thanh, tôi thật muốn lấy ra cô. Vấn đề là cái này sao? Ba ơi, đừng làm tổn thương mẹ con. Đây, đi thôi. Chúng ta ngồi bên này. Không phải vấn đề này. Vậy anh kích động cái gì? Tôi tự dưng bị cô xé. Tôi bị bịt mắt suốt 7 năm. Vừa về nước đã bị cô chặn lại. Tôi tự dưng lại có thêm một. Ba ơi, một cô con gái đáng yêu. Tôi thề, đến công ty anh hoàn toàn là trùng hợp. Tôi tuyệt đối không nghĩ đến việc dùng Vân Đóa để đòi anh một xu nào. Chờ đã, chẳng lẽ anh coi tôi là mấy bà vợ nhỏ mang thai bỏ trốn trong mấy bộ phim ngắn đó sao? Vợ nhỏ? Cô sao? Tôi là kiểu người thích mấy cô nàng ngốc bạch ngọt nông cạn sao? Tôi ngốc bạch ngọt.
Chắc anh không biết năm xưa tôi lợi hại thế nào đâu nhỉ. Tôi không có tâm trạng nghe cô nói mấy chuyện này. Tôi muốn làm giám định quan hệ huyết thống. So với người phụ nữ xảo quyệt như cô, tôi tin vào khoa học hơn. Làm thì làm. Dù sao thì tộc của chúng tôi vốn dĩ không thể dùng khoa học để giải thích được. Nếu như giám định ra con không phải là con gái của ba thì sao? Không phải thì không phải. Dứt khoát vậy sao? Thì ra con không được mong đợi đến thế. Vân Thanh Thanh, tôi không hề mong đợi gì ở con cái. Nói chính xác thì tôi không thích trẻ con. Nếu như muốn dùng Vân Đoá giở trò quỷ kế gì, cô đã tính sai rồi. Nhưng tôi muốn một sự thật. Bảo bối, chúng ta đừng để ý đến lời của kẻ xấu đó. Anh ta không thích trẻ con là do anh ta không biết nhìn hàng. Con là cục cưng mà mẹ yêu nhất trên đời. Đúng vậy, chẳng qua là mắt nhìn của ba quá kém thôi, không thèm để mắt đến hàng cao cấp. Ngoan nào cục cưng. Gần đây ma lực khống chế tâm thần của con càng ngày càng lợi hại rồi. Hay là con giúp mẹ bắt cóc Khương Quân Cảnh về đây đi. Mẹ ơi, ma lực của con vô dụng với ba rồi. Cái gì? Vô dụng rồi sao? Chẳng lẽ là do ba đột nhiên kích phát ma lực sao? Xem ra thông qua con để bắt cóc anh ta lên giường của mẹ đã hoàn toàn tan thành mây khói rồi. Mẹ ơi, chúng ta về nhà thôi. Con có một dự cảm không lành. Sao thế? Hình như dì tôi đang ở gần đây. Con cảm nhận được sự dao động khí tức của dì ấy. Mau trốn đi. Vân Thanh Thanh, tôi biết ngay là cô vẫn còn tơ tưởng đến Khương Quân Cảnh mà. Tôi đã luôn ẩn thân theo dõi cô. Không ngờ cô lại muốn bắt anh ta lên giường. Đúng là si tâm vọng tưởng. Tôi thật sự không có hứng thú với Khương Quân Cảnh. Năm đó tôi và anh ta sinh con chỉ là để đối phó với việc mẹ tôi giục sinh thôi. Nếu không thì tôi cũng sẽ không xóa ký ức của anh ta. Tôi đã nói rồi mà, cục cưng Vân Đoá là con của anh phải không? Vậy hôn ước của anh và nhà họ Tô phải làm sao đây? Đương nhiên là hủy hôn rồi. Ba ơi, mau đến sân thượng Giang Lan Quốc tế cứu con và mẹ. Dì tôi phát điên rồi, muốn lấy mạng chúng con. Nhìn cái gì đấy? Anh không nghe thấy tiếng của Vân Đoá sao? Tô Nhất Nhất, cô đã nói là sẽ không lấy mạng tôi. Trước đây tôi muốn để cô từ từ chịu giày vò, nhưng bây giờ tôi đổi ý rồi. Vân Thanh Thanh, cô vẫn nên mất mạng đi thì hơn. Đây là ảo giác sao? Ma thuật, magic. Để tôi xem, không có Khương Quân Cảnh, ai có thể bảo vệ cô nữa đây? Tô Triệt, em trai Tô Nhất Nhất. Sao cậu lại đến đây? Tôi cảm nhận được ở đây có một sự dao động ma lực rất lớn nên đến xem thử. Không ngờ lại là chị. Sao lại ra tay với người bình thường? Chị vi phạm tộc quy rồi đấy. Người bình thường? Tôi đây là trừ hại cho ma tộc. Lúc đầu tôi chính là bị cái vẻ tuấn tú này của anh ta mê hoặc. Thật sự rất đẹp trai. Vân Thanh Thanh, lau nước miếng đi kìa. Rõ ràng là làm việc tốt, cứ phải để cái miệng thối tha kia hủy hoại công đức. Thanh Thanh, thật sự là cô sao? Cuối cùng tôi cũng tìm được cô rồi. Cậu là ai vậy? Khách hàng cầm đồ. Vậy thì cậu đi tìm Tô Nhất Nhất đi. Cô ta đã hủy hết tất cả hợp đồng rồi, bây giờ đều thành hồ sơ mất mạng rồi. Tôi là Tiểu Triệt đây. Đây là tính vật cô đưa cho tôi. Cô đã nói đợi tôi lớn lên sẽ cưới cô. Còn 1 tháng nữa là tôi trưởng thành rồi. Thật sự là Tiểu Triệt. Cậu đã lớn như vậy rồi, càng ngày càng đẹp trai. Tay của cô không cần nữa hả? Dám chạm vào em của tôi. Tiểu Triệt, cậu xem. Không phải là tôi không muốn thực hiện lời hứa, mà là chị gái của cậu muốn lấy mạng tôi. Thanh Thanh, cô yên tâm, tôi sẽ giải quyết ổn thỏa thôi. Sẽ bảo vệ tốt cho cô. Lát nữa đến chờ tôi. Được. Vân Thanh Thanh, chạy được hòa thượng chứ không chạy được miếu. Tạm biệt. Xem甄嬛chuyện nhiều quá rồi hả? Còn bày đặt gì mà chạy được hòa thượng chứ không chạy được miếu. Chơi chữ cũng khá đấy. Tinh thần của gái ấy đáng lo ngại nha.
Thật sự có yêu tinh? Yêu tinh gì chứ? Đó là ma lực. Mau đỡ anh ta vào nhà tôi. Vết thương đâu? Sao không thấy nữa rồi? Vân Thanh Thanh, món nợ này chúng ta phải tính sổ. Cái quỷ gì vậy? Chẳng lẽ kết quả giám định ADN cho thấy Vân Đoá không phải là con gái của anh? Vân Đoá đúng là con gái của tôi. Như cô mong muốn, tôi kết hôn với cô, cùng nhau nuôi dưỡng Vân Đoá. Khương tổng, tôi lấy nhân cách của mình ra thề. Tôi không hề có chút lòng mơ ước nào với anh. Tôi tuyệt đối sẽ không kết hôn với anh. Cô có cái thứ gọi là nhân cách sao? Cô không phải là ma nữa sao? Vậy thì tôi lấy nhân cách của Khương Quân Cảnh ra thề. Vậy thì còn buồn cười hơn nữa. Ngay cả bản thân tôi còn không biết tôi có nhân cách. Cô chắc chứ? Cũng phải. Ngày nào cũng lên hot search, 3 ngày đổi 2 người phụ nữ. Quả thật không giống người có nhân cách. Này, cô lẩm bẩm gì đấy? Không phải. Vậy rốt cuộc anh muốn như thế nào? Dù sao thì kết hôn là không thể nào. Cô dám từ chối tôi? Anh có một vị hôn thê suốt ngày, đòi đánh đòi lấy mạng đấy. Chuyện hôn ước tôi sẽ xử lý. Sau khi kết hôn, sự an toàn của cô tôi sẽ chịu trách nhiệm. Tôi cảm ơn anh nha. Cho dù không có vị hôn thê, tôi cũng không gả. Tên này lại muốn kết hôn với mình. Đáng sợ. Vì cô đã đồng ý rồi, chúng ta đi lãnh chứng thôi. Tôi tuyệt đối sẽ không kết hôn với anh. Vân Đoá, con đi đâu chơi vậy? Con nghe nói ba bị thương rồi. Con đi mua thuốc cho ba đây. Ngoan quá. Cô đừng có mà đánh trống lảng. Muốn bắt cá phải thả mồi, nhưng cũng phải có chừng mực thôi. Được, cô không cưới tôi cũng được. Con bé là con gái tôi, do tôi nuôi dưỡng. Không thể nào. Mất Vân Đoá rồi, ai sẽ chăm sóc cuộc sống của tôi đây? Vân Đoá là chiếc áo bông nhỏ của tôi. Chúng ta sưởi ấm cho nhau mà. 50 triệu, bắt đầu từ hôm nay. Vân Đoá thuộc về tôi. Ba ơi, mẹ sẽ không đồng ý đâu. Nếu cô thấy không đủ, tôi vẫn có thể. Được, tôi đồng ý. Cô đồng ý rồi. Cái kia, đợi tôi một lát. Tôi phải làm công tác tư tưởng cho con bé đã. Bảo bối, mẹ nuôi con bao nhiêu năm như vậy? Đến lúc con nuôi lại mẹ rồi. Mẹ ơi, 50 triệu mà mẹ bán con đi sao? Sao lại gọi là bán chứ? Đó là 50 triệu đó. Lương tháng của mẹ là 3.000. Phải kiếm tiền trong 1.666,7 tháng, tức là 139 năm. Cho dù Khương Quân Cảnh có sống đến 100 tuổi, bây giờ anh ta 29 tuổi, cũng chỉ còn 71 năm nữa thôi, anh ta có thể treo trên tường rồi. Đến lúc anh ta mất mạng, con lại có thể ở cùng mẹ rồi. Lần đầu tiên con phát hiện ra mẹ giỏi toán như vậy đó. Chắc chắn là mẹ không muốn đi làm nữa rồi. Sao lại thế được? Bảo bối, con thương mẹ một chút đi mà. Mẹ làm dân công sở 7 năm rồi, sợ nghèo lắm rồi. Được mà, con đồng ý với mẹ. Một người thì kiêu ngạo, một người thì không hiểu chuyện, còn phải nhờ đứa con gái này vun vén. Bậc phụ huynh thời nay thật khó chiêu. Đúng là bảo bối tốt của mẹ. Bảo bối, con diễn với mẹ một màn nữa đi, giúp mẹ dựng hình tượng người mẹ hiền. Đến lúc đó, anh ta vừa làm cha vừa làm mẹ cho con. Mẹ làm mẫu cho con xem trước. Mẹ ơi, mẹ chắc chắn mẹ là mẹ hiền sao? Khương tổng, đứa bé này từ nhỏ đã hiểu chuyện. Theo tôi chịu không ít khổ rồi. Sau này con bé theo anh phải chăm sóc con bé thật tốt đấy. Giao cho anh đấy. Vân Đoá, con phải tự chăm sóc bản thân thật tốt. Có gì thì gọi điện cho mẹ nhiều vào nhé. Mẹ yêu con nhất. Mẹ ơi, con sẽ nhớ mẹ. Cô chắc chắn chỉ cần tiền thôi sao? Vậy mà không cần tôi. Đúng là đồ đàn bà ngu ngốc không có mắt nhìn. Khương tổng, hôn nhân là một chuyện rất thiêng liêng, không thể xem như trò đùa. Tôi chỉ cần tấm sách của anh là đủ rồi. Không, cái đó Vân Đoá giao cho anh đấy. Bảo bối, mẹ đi đây. Con phải tự chăm sóc bản thân thật tốt nhé. Nghe thấy không hả? Mẹ sắp đi du lịch vòng quanh thế giới rồi. Mẹ ơi, diễn sâu quá rồi đó. Thôi dừng lại.
Cô cứ tiếp tục làm trợ lý cho tôi, lúc nào cũng có thể gặp con gái. Đừng làm như thể sinh ly tử biệt ấy. Không cần. Nếu cô còn từ chối tôi nữa, 50 triệu và quyền thăm nuôi tôi thu hồi lại hết. Còn về quyền nuôi con, gặp nhau ở tòa. Con đã bảo là mẹ diễn hơi quá rồi. Cái đó chẳng phải là trợ lý thôi sao? Tôi làm là được chứ gì. Nhưng 50 triệu này là của tôi đó nha. Cùng lắm thì vài hôm nữa tôi xin nghỉ việc. Trước khi Vân Đoá tốt nghiệp đại học, cấm được nghỉ việc. Khương Quân Cảnh, anh đúng là nhà tư bản đáng nguyền rủa. Sao tôi nghĩ gì anh cũng biết vậy? Vân Đoá, sau này sống với ba, không cần nấu cơm, không cần làm việc nhà, con chỉ cần vui vẻ lớn lên là được. Con là món quà tuyệt vời nhất mà ông trời ban cho ba. Rõ ràng là do tôi ban cho anh. Bảo bối, con luôn mong mình có một người ba đúng không? Vừa nãy Vân Thanh Thanh nói với tôi, Khương tổng chúng ta lúc nào cũng lệch lạc. Còn có hứng thú đặc biệt mặc đồ nữ, cô thấy là nói thật hay giả vậy? Vân Thanh Thanh là trợ lý tổng giám đốc, chắc chắn không sai đâu. Công ty mời các người đến đây để các người ngồi lê đôi mách chuyện của ông chủ sao? Chuyện bát quái này tôi nhất định phải kể với Quân Cảnh mới được. Thật thú vị. Cái cô Vân Thanh Thanh này cũng dám nói thật đấy. Khương Ánh Thần, anh trai Khương Quân Cảnh. Thú vị. Quả nhiên sau khi nhận lại con gái, cả người đều dịu dàng hẳn đi, không thể để lộ thân phận của Vân Đoá. Hiểu rồi. Hôm nay tôi nghe được một chuyện đặc biệt thú vị. Nghe nói anh bị rối loạn chức năng, còn có hứng thú đặc biệt mặc đồ nữ, uy tín tuột dốc không phanh. Vân Thanh Thanh, vậy mọi người cứ nói chuyện đi, tôi đi đưa tài liệu trước đây. Vân Thanh Thanh, cô cút về đây cho tôi. Cái tên này nổi giận cũng đáng sợ thật. Còn bảo tôi cút về. Tôi đâu có ngốc. Cũng khá đẹp đấy chứ. Chẳng trách dám tung tin đồn về Quân Cảnh trong công ty mà cậu ta không nỡ xử phạt cô. Cô nói xem, nếu như tôi cướp người phụ nữ của cậu ta sẽ có biểu cảm gì? Đầu óc anh có vấn đề sao? Nơi công cộng mà cũng tùy tiện phóng túng. Có lẽ cô không biết tôi là ai. Tôi là người thừa kế tương lai của Giang Lan Quốc tế, anh cả của Khương Quân Cảnh. Cậu ta chẳng qua chỉ là công cụ mà bố tôi dùng để quản lý công ty. Sớm muộn gì cũng phải xuống khỏi vị trí CEO, chỉ bằng cô. Theo tôi đi. Cô không sao chứ? Thật nha. Có chút đẹp trai nha. Khương Ánh Thần, tôi cảnh cáo anh, tránh xa người của tôi ra, nếu không tôi sẽ không khách khí với anh đâu. Khương Quân Cảnh, cuối cùng tôi cũng biết điểm yếu của cậu rồi. Vân Thanh Thanh, cô to gan thật đấy. Lại dám tung tin đồn về tôi, còn dám phớt lờ tôi không có tung tin đồn mà. Chẳng phải anh đúng là tương đương với việc bị rối loạn chức năng còn gì. Sau này mang theo bình xịt hơi cay chống sói, gặp lại người như vậy trực tiếp hạ gục, đừng phí lời. Vừa nãy tôi vốn định tự mình đánh anh ta, nhưng không ngờ anh lại lợi hại như vậy. Tư thế siêu ngầu. Tôi có một công việc, hẹn ở sân golf. Tôi không biết đánh golf, tôi dạy cô. Đây là công việc, không đi sẽ bị trừ lương. Khách hàng không đến nữa rồi, tôi dạy cô. Hóa ra anh cũng có ngày bị cho leo cây sao. Còn nữa, anh đừng nhân cơ hội quấy rối tôi. 7 năm trước cô quấy rối tôi còn chưa tính sổ với cô đâu. Tôi... Đừng ngại, ở đây không có ai. Anh uống nhầm thuốc sao? Tôi chỉ là tạm thời buông bỏ chuyện cô làm nhơ nhuốc tôi 7 năm trước. Nâng cao tay lên, ướn ngực, hóp bụng, nâng mông. Anh chắc là đang dạy tôi chơi gôn đấy chứ? Sao tôi thấy mỗi mệnh lệnh của anh đều mang theo sắc thái quấy rối mãnh liệt? Cô đang nghi ngờ trình độ chuyên môn của tôi. Vào thời điểm này không phải nên ở công ty làm việc sao? Khương Hoài Sơn, ba của Khương Ánh Thần, sao lại chạy đến đây tìm Hoan Lạc thế này? Bàn chuyện làm ăn sao? Dẫn phụ nữ đến đây bàn chuyện làm ăn. Ba thấy con là muốn dẫn đến khách sạn
Bàn chuyện thuê phòng thì có. Xem ra vị bá tổng này đang ở trong tình cảnh không tốt lắm. Thôi vậy, không phản kích nữa, để tránh gây thêm phiền phức cho anh ta. Mấy cô gái nhà lành này không đủ quyến rũ. Tiểu Khương tổng, cậu muốn tìm tình nhân thì phải tìm kiểu như này. Khương Quân Cảnh, chuyện liên hôn giữa con và nhà họ Tô đã được đưa lên lịch trình rồi. Loại phụ nữ như này, mau chóng đổi hết cho ba. Ba để con làm CEO này cũng là thấy con còn có chút năng lực. Nếu con làm hỏng chuyện liên hôn này thì cút khỏi công ty cho ba. Đây là lời mà ba nói với con trai sao? Hóa ra anh ta làm tổng giám đốc cũng không vững chắc gì. Tiểu Khương tổng, gần đây khẩu vị của tôi cũng thay đổi rồi. Để cô em xinh đẹp này hầu hạ chúng ta vài ngày đi. Tôi thấy cũng khá thú vị đấy. Cho chúng tôi mượn vài ngày rồi trả lại cho cậu. Khương Ánh Thần, các người nghĩ mình là ai vậy? Tại sao tôi phải hầu hạ các người chứ? Tôi đâu phải là tình nhân của Khương Quân Cảnh. Các người cũng không tự nhìn lại mình đi. Đều sắp xuống lỗ cả rồi. Vừa háo sắc vừa béo ngậy. Từng người một đều là đồ biến thái. Tôi đây trẻ đẹp thế này, dựa vào cái gì phải hầu hạ các người chứ? Đều là người nhà họ Khương. Người ta Khương Quân Cảnh cao hơn anh, đẹp trai hơn anh, học thức uyên bác hơn anh, tài năng hơn anh, trí thức hơn anh, thông minh hơn anh. Anh ta cầu hôn tôi còn chưa đồng ý. Các người dựa vào cái gì chứ? Đừng chạm vào cô ấy. Tìm đâu ra cái loại lăng nhăng không ra gì thế này, còn dám cãi bướng ở đây nữa. Này, anh là heo sao? Đứng đó chịu đòn, không biết tránh ra sao? Cô ấy đang bảo vệ tôi. Khương Quân Cảnh, tìm phụ nữ phải tìm loại dịu dàng đáng yêu ấy. Đúng đó, ba thấy hai mẹ con đều một rộp cả, chỉ thích dây dưa với cái loại không ra gì như này thôi. Lão gia Khương, với cái tính nết này của ông thì sao mà nuôi một người con ưu tú như Quân Cảnh đây? Ý gì đây? Ông đối xử với anh ấy thô lỗ như vậy. Anh ấy vì ông mà liều sống liều mất mạng, để ông có thời gian rảnh rỗi đi đánh gôn, ngắm gái đẹp, hồi tưởng lại tuổi xuân. Sao ông không biết cảm kích gì vậy? Lớn tuổi như vậy rồi mà còn không biết điều. Tôi bao nhiêu tuổi rồi nhỉ? Gần 60 rồi. Vân Thanh Thanh, cô có biết cô đang nói chuyện với ai không? Dù ông ta có là ông trời đi chăng nữa, tôi nên nói chuyện thế nào thì sẽ nói chuyện thế đó. Vân Thanh Thanh, tìm đâu ra cái người này thế? Chuyên đi diễn hài độc thoại sao? Sao lại nói giỏi hơn cả con thế này? Khương Đồng, tôi chỉ nói vài câu công bằng thôi. Ông cũng lớn tuổi rồi, chẳng lẽ lại không nghe nổi lời thật lòng chứ? Cô, ba ơi, nhanh, mau lấy cái đó cho ông cụ, thuốc bổ trợ tim, lấy ra. Mà nữa tôi sống hơn ngàn năm rồi. Về tài ăn nói thì chưa ai qua được tôi đâu. Mặt trời sắp xuống núi rồi. Khương Quân Cảnh, chúng ta đi đón Vân Đoá tan học đi. Đừng động đậy, cho tôi ôm một cái nào. Khương tổng, anh đột nhiên dịu dàng như vậy, tôi còn có chút không quen đấy. Còn nữa, cái ôm của tôi đắt lắm đấy nhé. Không trừ lương nữa là được chứ gì. Tốt vậy sao? Vậy thì sau này có thể để Vân Đoá nấu cơm cho tôi được không? Được chứ? Bị sốt rồi sao? Chẳng phải anh ghét nhất việc con bé nấu cơm cho tôi ăn sao? Cô là mẹ của Vân Đoá mà. Hôm nay đừng để con bé mệt quá, tôi dẫn mọi người đi ăn một bữa lớn. Đi thôi. Phục vụ. Mẹ ơi, ba ơi, mọi người xem video con lên chương trình này. Bây giờ con nổi tiếng trên mạng lắm đó. Bảo bối, nếu có ai mời con đóng quảng cáo thì đừng từ chối nhé. Con phải bắt đầu kiếm tiền nuôi gia đình rồi đấy. Không muốn đâu, đóng quảng cáo tổn hại đến uy danh ma nữ nhí của con lắm. Đúng đó, con đừng nghe cô ấy nói linh tinh. Con không cần kiếm tiền nuôi gia đình, để ba nuôi con. Bản tin mới nhất của đài. CEO Khương Quân Cảnh của Giang Lan Quốc tế bị phanh phui có con riêng, đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh tiếng công ty. Thị trường chứng khoán đóng cửa hôm nay, Giang Lan Quốc tế giảm hơn 10%. Cuộc hôn nhân giữa Giang Lan Quốc tế và tập đoàn Tô Thị sẽ đi về đâu? Đài chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi và đưa tin cho quý vị. Nhìn này, cô nổi tiếng rồi đấy. Chào đồng sự trưởng, chuyện cái tinh kia là sao vậy? Không có gì cả, con dẫn con gái đi ăn bữa cơm thôi mà. Có gì mà phải kinh ngạc thế? Ba ơi, ba xem này, cậu ta đã đích thân thừa nhận mình có con riêng rồi. Tối hôm qua ảnh chụp cậu ta dẫn con riêng và người tình đi ăn tối hẹn hò đã lên trang nhất rồi. Ảnh của phóng viên chụp đẹp thật đấy. Mấy bức ảnh của phóng viên này chụp thật sự rất đẹp. Chụp Khương Quân Cảnh thành ông bố tự ái luôn.
Cũng may là không chụp được mặt của tôi. Con có con riêng, là một đòn giáng mạnh vào hình ảnh công ty đấy. Nực cười, Khương Quân Cảnh con Trăng Hoa đã nổi tiếng từ lâu rồi mà. Con phải có một đội bóng con riêng mới phù hợp với suy đoán của mọi người chứ. Cái này cũng quá trơ trẽn rồi đi. Con là con riêng, con gái con là con riêng, đó là di truyền. Nếu là kết hôn và sinh con hợp pháp, như vậy mới gọi là không bình thường. Sớm biết con bây giờ lại điên khủng như vậy. Lúc trước, ba thật sự nên bóc mất mạng con. Muộn rồi, 7 năm trước, ông đã mặc kệ Khương Ánh Thần, lấy mạng tôi không thành. Bây giờ chỉ có thể nằm mơ thôi. Ông nghĩ tôi vẫn là Khương Quân Cảnh của 7 năm trước sao? Phải chạy ra nước ngoài trốn tránh sao? Thì ra 7 năm trước, cái tên này bị ba và anh trai truy sát sao? Thật đáng thương. Cứng cánh rồi phải không? Dám cãi lại tôi rồi đúng không? Tôi thấy chức tổng giám đốc này của cậu, đừng làm nữa. Ánh Thần, bắt đầu từ hôm nay, con tạm thời thay mặt chức tổng giám đốc. Ông, toàn bộ tài sản đóng băng. Về nhà đi. Đứng lại. Khương Quân Cảnh chỉ là một đứa con riêng. Bây giờ cậu ta đã bị đình chỉ chức vụ rồi. Chỉ bằng cô theo tôi đi. Con riêng thì sao chứ? Anh ta cũng là tổng giám đốc của Giang Lan mà. Hơn nữa, vị trí anh đang ngồi chính là của anh ta. Hơn nữa, anh ta muốn phong độ có phong độ, muốn đầu óc có đầu óc, muốn có ngoại hình có ngoại hình. Ngược lại là anh, đồ vô dụng. Vân Thanh Thanh, cô có ý gì? Tôi có ý gì? Anh nghe thấy ý gì thì là ý đó đó. Hơn nữa, tôi nói là sự thật mà. Cô không sợ tôi đuổi việc cô sao? Khương Quân Cảnh bây giờ, anh ta không bảo vệ được cô đâu. Nếu như anh ta không phải là tổng giám đốc Giang Lan, anh sa thải tôi còn mong không được ấy chứ. Nhớ là tiền bồi thường phải trả đủ đó. Nếu không tôi đi kiện anh ra tòa đó. Nhớ mà. Cảm ơn tổng giám đốc đại diện đã sa thải tôi. Tạm biệt. Ba, chúng ta sắp phải ra đường ở rồi. Ba đã nói rồi, toàn bộ tài sản của cậu bị đóng băng. Lần này xem cậu thế nào, còn có thể cứng rắn được bao lâu. Ba ơi, chúng ta đi tìm mẹ có được không? Nhà của anh bị niêm phong rồi. Vào giờ này, không phải cô nên tăng ca ở công ty sao? Tôi bị Khương Ánh Thần đuổi việc rồi. Bây giờ tôi có tiền, có thời gian rảnh, đều nhờ vào 50 triệu trước kia anh đưa cho tôi. Ba ơi, chúng ta cùng mẹ về nhà đi. Con sẽ làm đồ ăn ngon cho ba, có được không? Hoan nghênh Khương tiên sinh đến ở Vân Phủ. Cũng đâu phải lần đầu tiên đến. Vân Đoá mỗi ngày đều kéo tôi, muốn làm cơm cho cô đó. Cái đầu đàn ông kiêu ngạo thật khó đối phó. Sống chung dưới một mái nhà, tôi không tin là không chinh phục được anh. Ngày ma lực khôi phục có thể chờ mong rồi. Mẹ ơi, con nấu cơm. Mẹ giúp con làm phụ bếp nhé. Đi thôi. Con lại muốn làm gì đó? Tuyệt chiêu làm nũng cao cấp. Cho mẹ nè. Học cho giỏi vào, sớm ngày chinh phục được ba. Con đi nấu cơm đây. Tuyệt chiêu làm nũng cao cấp. Đặc biệt tốt với người nhà của anh ấy. Ba anh ta và anh trai anh ta ngày nào cũng hô hào đánh anh ta mà. Không được. Mỗi ngày nhờ anh ta trước khi ra khỏi nhà mang về chút đồ ăn ngon hoặc quà nhỏ. Anh ta bây giờ là kẻ vô công rồi nghe. Tôi bảo anh ta đi đâu, nhưng bây giờ anh ta đều là do tôi nuôi mà. Trời ơi, tôi đường là một ma nữ, tại sao phải học những thứ này chứ? Nếu ma lực của tôi còn thì Mẹ ơi, ăn cơm thôi.
Con làm món mẹ thích ăn nhất rồi đây, sườn và thịt kho tàu. Không có khẩu vị. Nghĩ đến việc quyến rũ đàn ông là không còn chút cảm giác thèm ăn nào. Hai người ăn trước đi. Mẹ ơi, thật ra ba rất dễ dỗ dành. Hay là con dạy mẹ? Chẳng phải là học cách trà xanh quyến rũ đàn ông sao? Có thêm kỹ năng cũng không thừa. Cứ coi như học thêm một nghề đi. The film was translated and narrated by M. Mẹ ơi, ngoảnh đầu cười một cái, chăm vẻ quyến rũ. Mẹ ngoảnh đầu lại đi. Mẹ ơi, mẹ đúng là trời sinh thiếu mị cốt. Cơm canh nguội hết rồi. Ba ơi, ba tự ăn đi. Con và mẹ có chuyện bận. Có chuyện gì mà bận? Thần thần bí bí như vậy. Chuyện của con gái, con trai bớt tò mò đi. Chúng ta tiếp tục thôi. Con gái theo đuổi con trai chỉ cách một lớp áo. Vân Thanh Thanh cố lên. Khéo quá nhỉ. Mặc quần áo vào đi. Vô dụng sao? Chỉ chút tài mọn này cũng dám múa rìu qua mắt thợ trước mặt tôi. Chẳng lẽ là do tôi không đủ hấp dẫn sao? Cái tên này trông có hơi đáng sợ. Kệ đi, liều thôi. Anh trai ơi, đầu em nóng quá. Em hình như bị sốt rồi. Anh không tin thì sờ thử xem. Bản ma nữ này đã bán cả sắc tướng rồi mà vẫn bình tĩnh như vậy. Thanh Thanh, cô bao nhiêu tuổi rồi? 1007 tuổi. Tôi 29. Cô lớn hơn tôi 978 tuổi. Gọi tôi là anh trai, có hợp không? Nhưng nếu như cô phát sốt thì... Khương Quân Cảnh, anh đồ khốn nạn. Bảo bối, anh ta lại chê mẹ lớn tuổi hơn anh ta. Mẹ chỉ lớn hơn anh ta 978 tuổi thôi mà. Đổi sang tuổi của loài người, mẹ mới vừa qua 18 tuổi thôi. Anh ta đúng là một tảng đá. Không đục được. Hoàn toàn không đục được. Mẹ ơi, ba là người quyết định khi nào thì mẹ khôi phục ma lực đó. Cố lên. Ba đó, dù là loài người hay không phải loài người, lôi tuổi của phụ nữ ra nói, đều là đại kỵ mất đầu đó nha. Các bá tổng thường có hứng thú với phụ nữ trưởng thành. Chẳng lẽ là trước đây mẹ dùng sai cách rồi sao? Chẳng phải là quyến rũ đàn ông thôi sao? Kệ anh ta, cứ phải có được đã rồi tính. Film was translated and narrated by M Media. Tôi biết hoàn cảnh gia đình của anh không tốt lắm. Tôi không chê anh. Tôi thật lòng yêu anh. Làm gì? Khương Quân Cảnh, anh bình tĩnh lại đi. Sao? Quyến rũ tôi bao nhiêu ngày như vậy, đến lúc lâm trận thì lại nhu chí. Tôi không có. Lúc tôi cầu hôn thì cô từ chối, giờ lại dở bao nhiêu thủ đoạn quyến rũ tôi, còn nói ra mấy lời yêu tôi vớ vẩn. Nhưng diễn xuất của cô tệ quá. Nếu cô không biết cách quyến rũ đàn ông thì đi học đi. Mấy trò vặt của cô so với mấy người phụ nữ trước đây của tôi còn kém xa.
Khương Quân Cảnh, anh đồ khốn. Đẩy tôi xuống hồ bơi, lại còn sỉ nhục tôi đủ kiểu. Tôi đường đường là ma nữ, tại sao phải tốn công tốn sức để lấy lòng một người đàn ông? Quản lý quán bar. Người đẹp, tâm trạng không tốt sao? Có muốn đến quán bar Matata của chúng tôi không? Thư giãn một chút, bên trong có đầy mỹ nữ, anh đẹp trai, chu đáo, dịu dàng lại còn hiền thục. Uống một ly nhé. Không, nhưng diễn xuất của cô tệ quá. Nếu cô không biết cách quyến rũ đàn ông thì đi học đi. Mấy trò vặt của cô so với mấy người phụ nữ trước đây của tôi còn kém xa. Đi thôi. Khương Quân Cảnh. The film was translated and narrated by M Media. Vân Thanh Thanh. Alo, có ai là cao thủ trong việc quyến rũ đàn ông không? Nam nữ không giới hạn. Tôi đẹp không? Đẹp, đẹp lắm. Rất đẹp. Vô cùng đẹp. Đẹp quá đi. Vậy tại sao tôi quyến rũ đàn ông không được? Chị ơi, có phải chị lại bị gã đàn ông tồi nào đó làm tổn thương rồi không? Đàn ông thôi mà, không yêu thì bỏ đi, người tiếp theo còn ngon hơn. Đúng vậy, cấm gọi tôi là chị. Tôi già đến thế sao? Cái gã đàn ông thối tha này, vậy mà dám chê tôi già. Alo, Vân Thanh Thanh. Cô dám mắng tôi? Chị ơi, tiểu lượng tốt quá. Được, tiểu lượng tốt. Đưa điện thoại cho tôi. Tôi phải làm một chuyện lớn. Tôi phải gọi cho Khương Quân Cảnh, mắng cái gã thối tha này, mắng mất mạng hắn đi. Sao nhanh bắt máy thế? Alo. Khương Quân Cảnh, anh đồ đàn ông thối tha. Anh dám chê tôi già? Anh chê tôi. Anh chê tôi diễn xuất vụng về. Anh còn đẩy tôi xuống hồ bơi. Anh đúng là đồ heo đầu đất, không biết lãng mạn. Anh là đồ đàn ông thối tha. Tất cả cút ra ngoài. Cút. Sao mọi người đi hết rồi? Tôi trả tiền rồi mà. Anh. Sao anh trông giống Khương Quân Cảnh, cái gã đàn ông thối tha kia thế? Anh qua đây. Qua đây. The film was translated and Tới đây. narrated by M Media. Cùng tôi chửi Khương Quân Cảnh, cái gã đàn ông thối tha này. Tôi chúc anh ta vô sinh vô dưỡng, con cháu đầy đàn. Anh chửi một lần xem. Tôi cho anh 100. Thế nào? Được. Uống rượu phát điên, còn gọi cả chai bao. Bây giờ còn tốn tiền thuê tôi, tự chửi tôi. Hay lắm. Khương Quân Cảnh, anh có biết 7 năm nay tôi sống thế nào không? Một mình tôi mang thai, một mình tôi sinh con, một mình tôi kiếm tiền sinh hoạt phí cao ngất. Trước đây tôi bị sốt gì đó, đều dùng ma lực giải quyết. Nhưng tôi chưa từng học ở trường của loài người. Tôi cái gì cũng không biết. Tôi cứ như vậy mà làm nhân viên công sở 7 năm. Một mình anh
mang theo toàn bộ ma lực của tôi chạy ra nước ngoài. Anh nói xem anh có đáng đánh không? Là cô xóa ký ức của tôi, cũng không thể trách tôi không nhớ cô. Bảy năm. Dòng dã 7 năm. Tôi sống hơn 1000 tuổi. Chưa bao giờ cảm thấy 7 năm lại dài như vậy. 7 năm nay, rửa bát, quét nhà, phát tờ rơi, đến công ty làm lễ tân, tôi cái gì cũng đã làm qua hết. Nhưng tôi cái gì cũng làm không tốt. 7 năm nay, dù tôi có cố gắng hơn nữa, tôi vẫn bị đuổi việc 28 lần. The film was translated and narrated by M Được. Media. 28 lần cũng lợi hại đấy. Chẳng lợi hại gì cả. Khó khăn lắm anh mới về lại. Anh lại còn chê tôi. Chê tôi, anh chê tôi. Sao số tôi khổ thế này? Được rồi, chúng ta về nhà nói chuyện. Rồi, về nhà nào. Alo. Anh đẹp trai, sao anh cứ đi theo tôi vậy? Tôi đã trả tiền cho anh rồi mà. Anh trông giống cái anh đẹp trai kia. Thật là giống. Nhưng mà anh hiền hơn anh ta nhiều. Lần sau sẽ gọi anh tiếp. Cô lại không quen tôi rồi. Cô còn gọi cả chai bao cơ đấy. Tôi hối hận quá. Còn cho cô tận 50 triệu. Anh phục vụ tốt. Nào, tôi cho anh thêm tiền boa. Được, cô quét mã của tôi đi. Thanh Thanh, tôi đến đón cô đây. Cuối cùng anh cũng đến rồi. Vừa nãy có một người trông rất giống anh. Cứ đi theo tôi. Tôi sợ quá đi. Tôi suýt chút nữa thì đưa tiền rồi. Thanh Thanh, cô đợi tôi một chút. Không được. Đàn ông đều là đồ lợn. Đồ lợn ngốc. Biến đi. Cùng nhau lên. Có. Thì ra là vậy. Chỉ cần cô ấy nắm lấy cổ tay tôi có thể sử dụng sức mạnh. Anh là heo sao? Đứng đó chịu đòn. Mong mãi anh mới về. Vậy mà còn chê tôi. Sao số tôi khổ thế này? Khương Quân Cảnh ơi Khương Quân Cảnh, mày điên rồi sao?
Chẳng lẽ thật sự động lòng với cái người phụ nữ quỷ kế đa đoan này rồi? Vân Đóa bảo bối, buổi sáng tốt lành nha. Đã giữa trưa rồi. Uống chút nước mật ong, giải rượu đi. Vân Đóa, sao con tốt với mẹ vậy? Cảm ơn cục cưng. Cục cưng, tối qua mẹ về nhà bằng cách nào vậy? Ba đã đến quán ba đón mẹ về đấy. Anh ấy tốt đến vậy sao? Con đã gọi điện cho ba và mắng ông ấy một trận. Con không yên tâm nên cứ luôn ẩn thân theo dõi hai người. Mẹ ơi, lần đầu tiên con thấy mẹ cũng dũng cảm đấy. Mẹ dũng cảm sao? Mẹ đã làm gì chứ? Mẹ đã tỏ tình với bố đấy. Ôi trời ơi, mẹ không còn mặt mũi nào nhìn ai nữa. Cái đó, tối qua tôi có làm gì anh không? Sao là mẹ vẫn còn nhớ sao? Tối qua ba đón mẹ về nhà, mẹ đã làm loạn ở nhà, còn cắn ba một miếng vào tay nữa. Được, đàn ông đều là đồ đáng ghét. Nhưng mà ngon. Xin lỗi nha. Để tôi xem. Sao vết cắn của anh biến mất rồi? Đừng chạm vào tôi. Sao người này lúc nắng lúc mưa vậy? Mẹ ơi, mẹ có phát hiện ra không? Ba có thể dùng ma thuật rồi. Chính là để vết thương tự biến mất đấy. Chẳng lẽ có phải vì mẹ chạm vào tay anh ấy nên anh ấy mới có ma thuật không? Cuối cùng thì mẹ cũng thông minh ra rồi. Mẹ vẫn luôn thông minh, có được không? Đám phụ huynh lần này thật là phản nghịch. Trẻ con tiểu học cãi nhau. Một người hơn 1000 tuổi, một người gần 30 rồi. Vậy mà lại còn để tôi đây, một đứa bé 6 tuổi đến hòa giải, làm một bữa đại tiệc tái hợp. Xin lỗi, tôi đụng phải ngài rồi. Nhìn mặt đáng ghét y như Khương Quân Cảnh. Đưa đi. Không phải là anh đang trốn tránh tôi đấy chứ? Tôi đang trốn tránh cô đó. Đồ đáng ghét. Anh chê tôi phiền phức đúng không? Được, vậy tôi đi. Có phải tôi quá đáng lắm rồi không? Sao lại mất kiểm soát thế này? Khương Quân Cảnh đáng nguyền rủa. Tôi chặn số anh. Tính khí thất thường, đồ thần kinh. Còn trốn tránh tôi, còn ở đó mắng tôi là đồ phiền phức. Có giỏi thì đừng có quay lại. Bất ngờ chưa? Vân Thanh Thanh. Cô giỏi lắm, Vân Thanh Thanh. Lại dám chặn số của tôi. Thôi vậy. Vân Đóa. Ba ơi, sao ba đến trễ vậy? Buông ra. Anh thả con bé ra đi. Ba. Sao ba lại đến một mình? Mẹ đâu? Một mình ba là đủ rồi. Yên tâm, một màn tra từ con Hiếu thật cảm động. Thật khiến người ta cảm động mà. Khương Quân Cảnh, tôi quen cậu bao nhiêu năm nay. Lần đầu tiên tôi nhìn thấy vẻ mặt khác lạ trong mắt cậu, thật là hiếm thấy. Phong thủy luân phiên chuyển. Bây giờ cậu có tư cách gì mà nói điều kiện với tôi? Anh thả con bé ra, tôi sẽ hoàn toàn rút khỏi Giang Lan quốc tế. Thả nó ra. Mạng tôi cho anh. Ba ơi, xử lý hắn đi. Tôi sẽ không để cậu mất mạng dễ dàng như vậy đâu.
tôi sẽ cho cậu từ từ mất mạng. Đánh tiếp đi chứ. Sao thế Thanh Thanh? Có vẻ không vui lắm. Gặp phải một chuyện phiền lòng, không biết nên giải quyết thế nào. Phiền lòng gì? Mẹ ơi, mẹ mau lên sân thượng đi. Bà sắp bị đánh mất mạng rồi. Bảo bối đừng hoảng, mẹ đến ngay đây. Thanh Thanh, cô có con rồi. Tiểu Triệt, 10 vạn phần khẩn cấp, mau đi cứu người với tôi. Thật hết cách với cô. The film was translated and narrated by Tiểu Triệt, M-Media. cậu giúp tôi hạ gục mấy người này đi. Các người là yêu quái gì? Nếu cậu đã không chừa cho tôi đường sống, vậy thì tôi cũng không chừa đường sống cho các người. Thanh Thanh, đầu heo sao? Đó là súng. Lỡ đâu một phát trúng tim anh, tôi muốn cứu anh cũng không cứu được, anh biết không? Thanh Thanh, cô biết cô đang làm gì không? Anh không thể mất mạng. Cô tránh ra đi, tôi không bắn phụ nữ. Nếu cô không tránh ra, vậy thì tôi sẽ bắn cô. Tôi Khương Quân Cảnh, chưa bao giờ cần phụ nữ bảo vệ. Từ khi tôi quyết định tiếp quản Giang Lan quốc tế, tôi đã biết có một ngày họng súng của hắn sẽ chĩa vào tôi, nên tôi không muốn có bất cứ liên hệ gì với ai. Khương Quân Cảnh anh, sự xuất hiện của cô và Vân Đoá đối với tôi mà nói là điều bất ngờ đẹp đẽ nhất. Khương Quân Cảnh, tôi là cha của đứa bé. Tôi sẽ cố gắng hết sức để cứu con bé, đây là trách nhiệm của tôi. Cô không cần vì tôi mà cuốn vào. Cô và tôi không có bất cứ quan hệ gì, cô nhớ kỹ. Không phải Khương Quân Cảnh, anh khốn nạn vừa thôi. Anh cứ mất mạng ở đây đi. Nhưng hôm nay cậu chắc chắn phải mất mạng. Vân Đoá, Tiểu Triệt, cảm ơn cậu. Không sao. Này, hai người kia. Nếu ba người còn không lên, tôi cho ba người ăn đạn trước đấy. Lên hay không? Mau lên đi. Cậu biết yêu thuật. Yêu thuật. Anh đoán xem, là ngón tay tôi nhanh hay là súng của anh nhanh? Đừng, chúng ta có chuyện gì thì từ từ nói. Cậu cũng lợi hại quá đấy. Học từ khi nào vậy? Rất tốt, tư thế rất chuẩn. Xin lỗi con gái tôi đi. Đứa bé này, tôi phải xin lỗi nó cái gì? Xin lỗi. Cậu chỉ là một đứa con riêng, lấy quyền gì bắt tôi xin lỗi? Tôi chỉ muốn giành lại công ty thôi. Cậu tranh giành với tôi cái gì? Tôi xin lỗi cái gì? Cũng chỉ là muốn lấy mạng cậu thôi. Tôi phải xin lỗi cái nỗi gì? Cậu nói xem. Xin lỗi cái nỗi gì? Không được dùng ma lực ức hiếp người thường. Tiểu Triệt, xóa hết ký ức của bọn họ đi. Lát nữa cảnh sát sẽ đến, không thể để bọn họ phát hiện. Không được. Chuyện của một nhà ba người chúng tôi, không cần người ngoài nhúng tay vào. Để tôi. Đừng. Chúng ta có chuyện gì thì từ từ nói. Sao lại không có tác dụng? Tiêu hao quá độ rồi sao? Tôi không sao. Không bị đánh mất mạng. Tiểu Triệt, đưa chúng ta về nhà đi. Chúng ta về nhà thôi. Này, còn tôi chưa về đây. Mẹ ơi, ba đâu rồi? Tiểu Triệt, lại nghịch rồi. Tôi tiêu hao quá nhiều sức mạnh, chỉ có thể mang ba người chúng ta về thôi. Tôi chính là cố ý đấy. Mẹ ơi, ba vì cứu bảo bối bị đánh thảm lắm đó. Bảo bối, ba con cứu con là trách nhiệm của ba con. Mẹ ơi, tối nay con sẽ làm thật nhiều món ngon bồi bổ cho ba. Con thành thật khai báo đi. Với ma lực của con thì không thể nào trốn thoát không được. Có phải con cố ý bị bắt cóc không? Mẹ ơi, xem khuôn mặt thuần lương của bảo bối này đi, giống như là cố ý không? Xin lỗi vì đã va vào ngài. Nhìn đáng ghét y như Khương Quân Cảnh. Đưa đi.
Anh phí công tổn sức đến bắt tôi như vậy, là cảm thấy địa vị của mình không giữ được nữa rồi sao? Hai người này trông không thông minh lắm, mồm mép lanh lợi. Bây giờ nhóc đang ở trong tay tôi muốn mạng của hắn, dễ như trở bàn tay. Tôi xem lần này hắn còn gì để nói với tôi. Mẹ và ba đang cãi nhau chiến tranh lạnh. Nếu như tôi xảy ra chuyện gì, chỗ nào mà thuần lương chứ? Càng ngày càng giống con hồ ly đen, kiêu ngạo bụng dạ đen tối kia. Mẹ ơi, mẹ và ba cãi nhau chiến tranh lạnh, con sợ lắm. Con chỉ muốn hai người kề vai chiến đấu thôi, tăng thêm tình cảm. Xin lỗi mà. Thôi được rồi, lần sau không được như vậy nữa. Thanh Thanh, con bé là con gái nuôi của cô phải không? Con bé chắc chắn 200% là con gái ruột của tôi. Chị ruột của cậu không nói với cậu sao? Vị hôn phu của cô ấy là ba của con gái tôi. Thanh Thanh, vào 207 năm trước, cô đã hứa với tôi rồi, đợi tôi trưởng thành sẽ đến cưới tôi. Tiểu Triệt, đó chỉ là lời nói đùa thôi. Lời nói đùa? Tôi vì câu nói này của cô mà bế quan 200 năm. Thanh Thanh, tôi thật sự thích cô. Tiểu Triệt, tôi có con gái rồi. Thanh Thanh, tôi thích em. Tôi không quan tâm em có con gái, tôi nhất định sẽ yêu thương con bé như con gái ruột. Hơn nữa, tôi đảm bảo em sẽ không còn bị Tô Nhất Nhất uy hiếp nữa. Con gái của tôi tự mình sẽ thương. Chuyện của ba người chúng tôi không cần anh phải bận tâm. Một nhà ba người. Theo tôi được biết, hình như anh và Thanh Thanh vẫn chưa kết hôn nhỉ? Đúng rồi. Tự giới thiệu một chút, tôi là Tô Triệt, em trai của vị hôn thê của anh. Chẳng phải chúng ta sắp thành người một nhà rồi sao? Anh rể tương lai, đây là cái loại tu la chàng gì vậy? Tôi vẫn nên đi trước thì hơn. Vân Thanh Thanh. Cái đó. Sao vậy? Nói cho anh ta biết tôi là gì của em. Sếp cũ. Em nói lại lần nữa xem, người đàn ông này lên cơn gì vậy? Rốt cuộc muốn tôi nói cái gì chứ? 50 triệu. Hiểu rồi. Khách hàng. Tôi. Anh rể tương lai, đừng làm khó Thanh Thanh nữa. Tôi đã bàn với Khương Đồng về điều kiện kết hôn rồi. Anh sẽ sớm nắm lại Giang Lan quốc tế thôi. Hơn nữa, tôi đảm bảo lúc hai người kết hôn, tôi đảm bảo sẽ giao Tô Nhất Nhất vô cùng hoàn chỉnh cho anh. Tôi rất mong chờ hôn lễ của hai người. Thanh Thanh, tôi cũng rất mong chờ hôn lễ của chúng ta. Thanh Thanh. Khương Quân Cảnh, nếu anh không chịu buông tay, vậy thì chúng ta cạnh tranh công bằng, mỗi người dựa vào bản lĩnh của mình. Được. Tiểu Triệt, hôm nay cảm ơn cậu. Cậu về trước đi, hôm khác tôi sẽ mời cậu ăn cơm, tự chăm sóc bản thân. Vân Thanh Thanh. Cô xem tôi là gì? Sếp cũ. Khách hàng. Cô xem tôi là cái gì chứ? Anh muốn làm gì? Kết hôn với tôi. Alo. Khương Quân Cảnh đồ khốn, tống Khương Ánh Thần vào tù, còn để Tô Nhất Nhất liên kết với cổ đông đoạt quyền. Ngày mai cậu mau chóng về Giang Lan làm việc đi. Không rảnh. Khương Quân Cảnh, Giang Sơn mà mấy đời nhà Khương gây dựng, cậu nhẫn tâm hủy hoại nó trong tay cậu sao? 30% cổ phần, nếu không thì miễn bàn. Đồ mất dạy. Ngày mai về công ty ký thỏa thuận. Ngày mai đi làm đúng giờ. Tôi không đi. Khương Ánh Thần đã đuổi việc tôi rồi. Tôi đồng ý sao? Thủ tục thôi việc cô còn chưa làm đúng không? Tiêu rồi, quên mất chuyện này rồi. Bảo bối, có phải mẹ đã đắc tội anh ta rồi không? Mẹ ơi, mẹ còn muốn sinh em bé với ba không? Muốn chứ, đương nhiên muốn rồi. Nhưng anh ấy sắp kết hôn rồi. Vậy thì không được, đồ cha nữ. Ba thật thảm. Với tư cách là một quản lý tiệm cầm đồ có tinh thần nghề nghiệp, mẹ phải bảo vệ tinh thần khế ước của mình. Mẹ không thể kết hôn với người mình không thích. Mẹ không thích ba. Tại sao lại muốn sinh con với ba? Mẹ thích khuôn mặt của anh ấy, nhưng mẹ không muốn kết hôn với anh ấy.
Xem ra kế hoạch sinh đứa thứ hai này chỉ có thể tạm gác lại thôi. Nhưng cũng không sao. Dù sao bây giờ mẹ cũng có tiền, tạm gác thì tạm gác thôi. Mẹ ơi, sao mẹ lại có tóc bạc rồi? Tôi đã tra cứu cổ tịch. Sau khi sinh con gái, phù thủy mất đi ma lực, đều là do huyết thống không thuần khiết kết hợp với nam nhân ma tộc mới có thể dung nhan bất lão. 100 năm sau, ma lực có thể khôi phục. Huyết mạch không thuần khiết là vì cùng phàm nhân sao? Thanh Thanh, gả cho tôi đi. 207 năm trước, tiệm cầm đồ Thanh Thanh khai trương. Lúc đó tôi, ma lực còn chưa hoàn toàn thức tỉnh, vẫn còn là dáng vẻ của một đứa trẻ, là em. Tự tay tặng cái chuông này cho tôi. Tôi tên là Vân Thanh Thanh. Hôm nay tiệm cầm đồ của tôi khai trương, tặng cậu một món quà nhỏ được không? Cảm ơn chị. Tiểu Triệt, có một từ gọi là trưởng thành muộn. Sau này cậu nhất định sẽ là một trang nam tử rất lợi hại. Đợi em trưởng thành rồi, có thể cưới Thanh Thanh làm vợ không? Được chứ. Vậy cái này coi như là tín vật đính ước của chúng ta nhé. Cho nên thằng nhóc 200 năm trước trưởng thành rồi, muốn lấy thân báo đáp tôi. Thanh Thanh, hôm nay tôi đã trưởng thành. Tôi mang theo tín vật này, chính thức trao trả lại cho em. Gả cho tôi nhé. Tôi không đồng ý. Khương tiên sinh, với thân phận gì mà không đồng ý? Anh rể tương lai sao? Vân Thanh Thanh, em gấp gáp muốn sinh con như vậy sao? Có phải gặp ai cũng muốn cùng sinh con không? Gặp được người đàn ông nào cũng gả sao? Khương Quân Cảnh, anh xem tôi như vậy đó sao? Thanh Thanh, chuyện giữa những người đàn ông để tôi giải quyết, được không? Khương Quân Cảnh, anh muốn biết lý do không? Vậy tôi nói cho anh biết, anh Đoàn Mạnh lại vô dụng, hoàn toàn không xứng với cô ấy. Chỉ có tôi mới có thể ở bên cô ấy dài lâu. Anh chê tôi Đoàn Mạnh, còn muốn tôi đính hôn với Tôn Nhất Nhất. Hôn nhân là do nhân vật lớn trong gia tộc định đoạt. Chị tôi là một người đàn bà lỡ thì thấy ai cũng yêu, nhưng Thanh Thanh thì khác. Sao? Không tin sao? Không tin anh có thể cầu hôn cô ấy. Anh xem cô ấy có từ chối anh không? Khương Quân Cảnh, anh đúng là một kẻ vô dụng. Anh nóng nảy, Đoàn Mạnh lại vô dụng, hoàn toàn không xứng với Vân Thanh Thanh. Anh đúng là một kẻ vô dụng. Tô Triệt, cậu đang làm gì vậy? Tôi đang cầu hôn, bị vị hôn phu của chị phá đám rồi. Tôi muốn hắn ta tỉnh táo lại. Cậu cầu hôn với Vân Thanh Thanh. Vậy cậu để người chị này vào đâu vậy? Từ 207 năm trước, tại tiệm cầm đồ Thanh Thanh, tôi đã trao tình yêu của mình cho Thanh Thanh rồi. Cả đời này tôi chỉ ở bên cô ấy. Khương Quân Cảnh, anh thật sự thích Vân Thanh Thanh sao? Không thích. Cô ấy chỉ là trợ lý của tôi. Vậy anh sẽ kết hôn với tôi chứ? Sẽ. Tiểu Triệt, chúng ta đổi một nơi khác để ăn sinh nhật nhé. Được Thanh Thanh, em nói sao tôi nghe vậy. Tôi sẽ dẫn em đến một nơi. Tôi đã xây dựng lại tiệm cầm đồ Thanh Thanh rồi, giống hệt như xưa. Nhớ ra gì rồi sao? Vui vẻ như vậy. 7 năm trước, tôi và Khương Quân Cảnh đã gặp nhau ở đây. Lúc đó anh ta bị truy sát, tôi thì bị ép cưới. Tôi thấy anh ta đẹp trai, liền dùng việc cứu anh ta một mạng đổi lấy một đứa con. Không ngờ ma lực mất hết. Trải qua 7 năm cuộc sống của dân văn phòng. Xin lỗi Thanh Thanh, tôi đến muộn rồi. Tiểu Triệt, 207 năm trước, tôi chỉ là tặng cậu một món quà thôi. Không sao, tôi có rất nhiều thời gian. Nước chảy đá mòn. Tôi không tin em là một người lòng dạ sắt đá.
Lúc đó tôi chỉ là một bà chủ tiệm cầm đồ lòng lang dạ sói. Bà chủ lòng lang dạ sói sẽ để trẻ con nhặt đá, trao đổi giúp mẹ hoàn thành tâm nguyện, và trong tình huống chỉ còn 1 phút sống, sẽ để người mẹ mắc bệnh nan y đổi lấy mạng sống của con trai sao? Mấy viên đá này được không? Đương nhiên là được rồi. Tôi vẫn còn nhớ đứa bé đó. Tôi thấy cậu bé đó và Vân Đoá trông khá giống nhau. Thanh Thanh, nếu em cảm thấy kết hôn quá nhanh, tôi có thể không cần danh phận, chỉ cần có thể bảo vệ em bên cạnh. Đó là vinh hạnh của tôi. Cái tên Khương Quân Cảnh đó cứ đòi kết hôn. Tô Triệt không cần danh phận. Điều kiện thật khiến người ta động lòng. Em trai cuốn con cũng rất ngọt ngào. Hay là thử xem sao? Không được. Tô Nhất Nhất chắc chắn sẽ đánh mất mạng tôi. Tô Nhất Nhất đánh không lại tôi. Tôi có thể bảo vệ em. Tin tôi đi. Cái đó muộn quá rồi. Đưa tôi về nhà đi. Tiểu Triệt, cảm ơn cậu đã giúp tôi xây dựng lại tiệm cầm đồ Thanh Thanh. Sinh nhật vui vẻ. Câu trả lời cho lời cầu hôn của tôi sẽ đợi. Được. Em thật sự muốn ở bên Tô Triệt sao? Vân Thanh Thanh, em trả lời tôi đi. Anh sắp kết hôn rồi. Vân Đoá cũng không ở bên cạnh tôi. Tôi muốn tìm một người bầu bạn. Có vấn đề gì sao? Động tình là một kiếp nạn. Đã định trước là không có kết quả, vậy thì dứt khoát cắt đứt đi. Em từ chối lời cầu hôn của tôi là vì Tô Triệt. Vì anh ta sống lâu, vì anh ta nguyện ý cùng em sinh con. Đúng vậy, ai sinh con cho em sẽ ở bên người đó. Đúng vậy, còn nết quan trọng đến vậy sao? Quan trọng, nhưng tại sao không thể là tôi? Vì tôi chỉ cần con, không thể cho anh hôn nhân. Giữa chúng ta, từ 7 năm trước đã bắt đầu. Chỉ là một cuộc vui chơi mà thôi. Vui chơi? Tôi là người quản lý tiệm cầm đồ, cầm cố vạn vật, trao đổi lợi ích. 7 năm trước, anh bị người ta truy sát, xông vào tiệm cầm đồ của tôi. Còn tôi vừa hay cần một đứa con. Thế là chúng ta ký kết khế ước. Anh cho tôi một đứa con, tôi cứu anh một mạng. Đó là sự gặp gỡ của tôi và em. Đúng vậy. Đó là nguồn gốc của Vân Đoá. Không liên quan đến lợi ích, không có quỷ kế. Chỉ là tôi vừa hay muốn có một đứa con. Còn anh vừa hay xuất hiện. Vậy sau khi trùng phùng, tại sao em lại? Sau khi trùng phùng, anh muốn quyền nuôi dưỡng Vân Đoá. Tôi thu anh 50 triệu. Lựa chọn này tôi có thể chấp nhận. Nhưng tôi muốn một đứa con. Anh muốn hôn nhân. Xin lỗi, khế ước này không thể thành lập. Vậy những hành động trước đây của em đối với tôi, phải, tôi thừa nhận. Lúc đó tôi đúng là muốn quyến rũ anh sinh đứa thứ hai, sau đó cao chạy xa bay. Dù sao thì tôi cảm thấy anh đối với tôi mà nói là một phiền phức. Tôi là phiền phức. Vân Thanh Thanh, tôi thật muốn bóp. Tôi thật muốn bóp mất mạng em. Tiểu Triệt, sao cậu lại đến đây? Đưa đón đi làm là tố chất cơ bản của một người theo đuổi. Thanh Thanh, đến công ty tôi làm đi, lương gấp đôi. Tôi đã hứa với Khương Quân Cảnh, trước khi Vân Đoá tốt nghiệp tôi sẽ không từ chức. Xong rồi, lại một ngày tu la chàng bắt đầu. Ăn ủi 3 một đêm, uổng phí rồi. Mẹ ơi, con và ba đến đón mẹ đi làm. Thanh Thanh, chẳng phải em đã hứa với tôi rồi sao? Nói cho tôi một cơ hội theo đuổi em mà. Chị thật sự muốn lên xe của anh về tương lai của em sao? Đi.
Anh phát điên cái gì vậy? Trong thời gian làm trợ lý của tôi, cấm qua lại với những người không liên quan. Khương Quân Cảnh, tôi là làm thuê cho anh, không phải bán mình cho anh. Buông tay hắn ra, buông tay. Không buông, buông. Hôm nay nếu em dám buông tay, thì cút khỏi Giang Lan. Anh muốn đuổi việc tôi. Trong thỏa thuận, em không thể từ chức. Không có nghĩa là tôi không thể đuổi việc em. Thanh Thanh, em đến Tô Thị làm việc đi. Lương gấp 5 lần. Bà ơi, mẹ hình như không đúng lắm. Bà ấy có lẽ đã bị khống chế. Cái gì? Thanh Thanh, em cứ nghỉ ngơi ở đây trước đi. Tôi đi sắp xếp hợp đồng và công việc cho em. Sao tiểu Tô tổng lại đích thân dẫn người mới vào làm vậy? Người này không đơn giản. Làm gì đấy? Giờ làm việc không làm việc. Ngồi lê đôi mách hả? Đi đi. Vân Thanh Thanh. Vân Thanh Thanh, cô cút khỏi Tô Thị cho tôi. Một kẻ vô dụng cái gì cũng không biết như cô, còn vọng tưởng gia nhập Tô Thị. Có tôi ở đây, cô đừng hòng ở lại dù chỉ một ngày. Cút. Nhất Nhất tỷ, đây là đâu vậy? Sao tôi lại ở đây? Cô giả vờ mất trí nhớ với ai đấy? Một kẻ 7 năm, bị đuổi việc 28 lần như cô. Bây giờ lập tức cút ra ngoài cho tôi. Cô tỏ ra yếu đuối cho ai xem đấy? Chỉ cho phép cô phá hoại nhân duyên của người khác, không cho phép tôi đập vỡ chén cơm của cô chắc. Trợ lý đặc biệt của Khương Quân Cảnh tôi không phải là thứ vô dụng gì cả. Chén cơm của cô ta cũng không phải cô muốn đập là có thể đập. Thủ đoạn đào góc tường của Tô tổng các người cũng quá đê tiện rồi đấy. Chuyển lời cho anh ta, nếu lần sau còn xảy ra chuyện màn kịch cướp người giữa đường thế này, tôi lập tức báo cảnh sát. Khương Quân Cảnh, tôi mới là vị hôn thê của anh. Trong mắt anh, rốt cuộc có tôi không? Ký hợp đồng này vào, Thanh Thanh sẽ hoàn toàn bị trói buộc bên cạnh tôi. Thanh Thanh đâu? Thanh Thanh mãi. Trong mắt cậu, ngoài Vân Thanh Thanh ra, không còn ai khác nữa sao? Thanh Thanh đâu? Bị Khương Quân Cảnh mang đi rồi. Vân Thanh Thanh, tôi nhất định phải lấy mạng cô. Anh buông tôi ra. Khương Quân Cảnh, anh buông tôi ra. Tại sao hết lần này đến lần khác lại lôi tôi vào mối quan hệ của hai người? Anh có biết không? Tôi Nhất Nhất đã không chỉ một lần muốn lấy mạng tôi rồi. Tôi sẽ hủy bỏ hôn ước. Tôi có thể bảo vệ em. Lấy gì bảo vệ tôi đây? Tôi sẽ dùng ma lực của mình để bảo vệ em. Ma lực của anh có biết ma lực của anh là của tôi không? Ma lực của tôi không cao bằng Tô Nhất Nhất. Tại sao mọi người đều ép tôi? Tô Nhất Nhất muốn ép tôi, anh cũng muốn ép tôi. Rõ ràng tôi là muốn giúp cô ấy giải trừ nghiệt duyên. Anh cũng vậy. Không kết hôn thì không chịu sinh con. Nhưng nếu kết hôn rồi, sau này tôi càng thích anh hơn thì sao? Em thật sự thích tôi sao? Nếu kết hôn rồi, sau này anh già rồi qua đời, tôi một mình trên thế giới này phải làm sao? Vân Thanh Thanh tôi cả đời chỉ kết hôn một lần, cho nên tôi không dám đồng ý với anh. Tại sao anh hết lần này đến lần khác tới trêu chọc tôi? 7 năm trước còn xóa cả ký ức của tôi không xóa thì phải làm sao? Tuổi thọ của loài người các anh lại ngắn ngủi. Lỡ như tôi thích anh, nhìn anh ngày một già đi, tôi sợ tôi sẽ không chịu đựng nổi. Chi bằng xóa luôn ký ức của anh. Tôi hiểu rồi. Căn bản là không hiểu gì cả. Rõ ràng tất cả sự thật đều bày ra trước mắt. Tô Triệt thích hợp với tôi hơn, nhưng tôi chính là không có cách nào đồng ý với cậu ấy. Tôi hiểu.
Anh không hiểu. Anh cái gì cũng không hiểu. Mỗi lần tôi muốn đồng ý với Tô Triệt thì anh lại đến trêu chọc tôi. Rõ ràng anh không thích tôi, vậy tại sao anh cứ trêu chọc tôi? Tôi thích em. Từ rất lâu trước kia, tôi đã thích em rồi. Anh nói bậy, anh gạt người. Rõ ràng tôi đã nghe thấy anh ở quán cà phê nói với tôi nhất nhất là anh không thích tôi. Lúc đó tôi nhất nhất đang treo một con dao sau lưng em. Tôi là vì bảo vệ em nên mới lừa cô ta, Khương Quân Cảnh. Anh lại dám gạt em. Anh có biết những người trước kia gạt em có kết cục gì không? Cỏ trên mộ của bọn họ đã cao 3 thước rồi. Hôn ước là do lão già kia định, không liên quan đến tôi. Tôi chưa từng đồng ý với cô. Anh còn quá đáng hơn 9 người trước kia, lại còn sinh con với người em ghét nhất. Anh vì cô ta mà dám gạt em. Em đã vui vẻ nghĩ rằng chúng ta cuối cùng cũng có thể kết hôn rồi. Nhưng anh lại vì cô ta mà gạt em. Anh bị cô ta mê hoặc đến thần hồn điên đảo rồi đúng không? Vậy thì em sẽ trước mặt anh từng chút một mà hủy hoại cô ta. Cô ta chỉ là một mà nữ phế vật đã mất hết ma lực. Em muốn lấy mạng cô ta dễ như trở bàn tay. Đừng động vào cô ấy. Có thủ đoạn gì thì cứ nhắm vào tôi. Vân Thanh Thanh, rốt cuộc Tô gia chúng tôi đã tạo nghiệt gì vậy? Cô hủy hoại hôn nhân của tôi, ngủ với vị hôn phu của tôi. Bây giờ đến cả em trai tôi cũng si tình với cô. Ta thật sự đã đánh giá thấp ngươi rồi. Cô có từng nghĩ qua tại sao Thanh Thanh lại cầm đi nhân duyên của cô không? Cô ta chính là một con yêu tinh chỉ biết có lợi. Nếu cô ta chỉ biết có lợi, sao đến nỗi ma lực biến mất rồi? Phải trải qua 7 năm khổ sở. Nói không chừng là do chính cô ta ăn chơi phung phí, tiêu xài hết rồi. Cô ta không có bất kỳ món đồ xa xỉ nào. Cho dù đã nhận của ta 50 triệu, cô ta cũng chưa từng tiêu xài bừa bãi. Cô cảm thấy cô ta sẽ vì chút lợi ích này mà mạo hiểm bị cô truy sát, bán đi nhân duyên của cô sao? Thì ra hắn hiểu ta. Ý ngươi là cô ta đã bán đi nhân duyên của ta là vì tốt cho ta sao? Chứng cứ đâu? Cô nhìn thử xem ấn đào hoa trên tay phải của cô có phải đã biến mất rồi không? Đó là ấn ký nguyền rủa đào hoa thối. Ta thấy trước kia cô vẫn luôn coi nó như bảo bối. Ta cũng không dám nói với cô. Nhưng sau khi cô trải qua 10 tên cha nam rồi, người thứ 11 nhất định là một cuộc hôn nhân mỹ mãn đó. Nàng đang ám chỉ ta là người thứ 10 sao? Ta hình như đã lỡ nói ra những lời không nên nói gì rồi. Hai người các ngươi đừng có mà thể hiện ân ái trước mặt ta nữa. Vân Thanh Thanh, cô ra đây. Ta không lấy mạng cô nữa. Thật sao? Thật đó. Khương Quân Cảnh quả thật hiểu cô hơn. Nhưng vấn đề của cô đến rồi đây. Cô là lựa chọn làm em dâu của ta đây, hay là lựa chọn Khương Quân Cảnh đoạn mạnh này đây? Mặc dù ta cảm thấy cô căn bản là không xứng với đệ đệ phong hoa tuyệt đại của ta. Hai chị em các người sao lại giống nhau thế? Cô mở miệng ngậm miệng. Ta Đoạn Mạnh, người nhà họ Tô chúng ta chính là thẳng thắn như vậy đó. Khương Quân Cảnh, chúng ta hủy hôn đi. Nhưng mà cái cuộc hôn nhân này là ta muốn hủy đó. Người bị mất mặt không phải là ta đó nha. Ta Khương Quân Cảnh từ trước đến nay không biết xấu hổ là gì. Vậy Vân Thanh Thanh, cô vẫn là làm em dâu ta đi. Khương tổng liên tục bị từ hôn 2 lần, chắc là có thể biết được xấu hổ là mùi vị gì rồi nhỉ? Thanh Thanh, em thật sự muốn chọn Khương Quân Cảnh sao? Em biết rõ anh ta không phải là một người có thể phó thác cả đời mà. Tại sao lại ngốc như vậy? Cho dù tất cả mọi người đều nói Khương Quân Cảnh không phù hợp với tôi cũng sẽ không thay đổi chủ ý. Hạnh phúc của tôi do tôi làm chủ, lời người khác nói đều không tính. Tiểu Triệt, quên tôi đi. 207 năm chờ đợi, em bảo tôi quên thế nào đây? Tôi thật sự không có một chút cơ hội nào sao? Xin lỗi cậu. Trên đời này, người đàn ông ưu tú có hàng ngàn hàng vạn, nhưng chỉ có một Khương Quân Cảnh có thể khiến tôi vui buồn theo. Tại sao tôi lại thua anh ta? Tiểu Triệt, tình yêu không có thắng thua. Vào lúc ban đầu tôi và anh ấy gặp nhau, quả thật là nhất kiến trung tình.
Nhưng khi trùng phùng, anh ấy liều mình cứu Vân Đoá của tôi, liều mình bảo vệ sự an toàn của chúng tôi. Tôi lại nghĩ rằng anh ấy tuyệt đối không được xảy ra chuyện gì. Khi anh ấy cõng tôi về nhà, tôi lại nghĩ tôi hy vọng anh ấy có thể cứ như vậy cõng tôi cả đời. Thanh Thanh, em thật sự nguyện ý vì anh ấy mà từ bỏ sự trường sinh của mình sao? Tôi đã giằng xé. So với sinh mệnh dài đằng đẵng của chúng ta, anh ấy quả thật chỉ có mấy chục năm ngắn ngủi. Nhưng khi tôi thật sự trải qua sự suy lão rồi, tôi phát hiện cứ như vậy cùng anh ấy bạc đầu đến già cũng không phải là không được. Thanh Thanh, cô sẽ hối hận đó. Hai người đúng là trời sinh một cặp, diệt người diệt luôn cả tâm. Tôi vốn còn muốn nhờ cô giúp đỡ, để cho thằng em trai một lòng một dạ kia của tôi từ bỏ ý định. Cô làm rất tốt. Nên dứt khoát thì phải dứt khoát, bằng không sẽ tự rước họa vào thân. Sống cũng thật là tỉnh táo. Về hôn sự của tôi và Khương Quân Cảnh, là vợ của Khương Đồng, Nam Hoan định ra. Nam Hoan là quý nữ đời trước của ma nữ nhất tộc, không ngờ lại là bà ta. Nam Hoan là ma nữ. Nam Hoan và lão già sinh ra Khương Ánh Thần. Dưới sự cấm chế của tộc các người, lão già sẽ không thể cùng mẹ tôi sinh ra tôi. Chẳng lẽ Khương Ánh Thần không phải là con ruột của lão già? Sao cậu không giả thiết cậu không phải là con ruột của Khương Đồng? Năm đó mẹ tôi dẫn tôi đi nhận thân, đã làm 10 lần giám định quan hệ huyết thống. Nam Hoan biết chuyện, sau đó liền xuất ngoại. Lão già yêu bà ta đến mất mạng đi sống lại, cho nên hận tôi đến tận xương tủy. Vậy bà ta tại sao lại để các người đính hôn chứ? Không biết. Tôi cũng là bị thông báo. Tô gia không chọc nổi Nam Hoan. Tôi muốn nói đều đã nói xong rồi. Vân Thanh Thanh, chúc cô hạnh phúc. Tốt quá, tôi không cần phải bị truy sát nữa rồi. Thanh Thanh, em đối với anh thật sự là nhất kiến trung tình sao? Thật đó, bởi vì anh đẹp trai. Vậy tại sao em 3 lần từ chối lời cầu hôn của anh, lại còn tỏ tình với anh? Khương Tổng, anh nghĩ sai rồi. Em chỉ là cảm thấy thân là một nhân viên tốt. Lúc ông chủ tức giận, em thấy cần thiết phải an ủi cơn giận của ông chủ. Nhưng cơn giận của ông chủ em bây giờ vẫn còn rất cao. Em tin rằng khả năng phục hồi của ông chủ cũng mạnh mẽ như con gái của anh ấy vậy. Giận dữ gì chứ, đều chỉ là phù vân thôi mà. Nhưng nếu anh nhớ không nhầm, anh đã đuổi việc em rồi mà. Nhưng em còn chưa làm thủ tục thôi việc mà. Khương Tổng, em quay lại làm việc đây. Không cần gấp. Khương Tổng, anh còn chưa cầu hôn. Không được hôn. Vân Thanh Thanh, Tô gia trực tiếp công bố hủy hôn rồi. Khương Đồng đã đen mặt rồi, đợi ở dưới này 2 tiếng rồi. Tự cầu phúc đi anh bạn. Chắc là Tiểu Triệt làm đó. Chúng ta cùng nhau đối mặt. Được. Thật là dũng cảm. Cho cô 5 triệu. Cút khỏi nước ngoài cùng với con của cô đi. Rời khỏi Khương Quân Cảnh đi. Không làm được. Có phải cô cho rằng cô sinh con cho cậu ta thì có thể muốn làm gì thì làm hả? Tôi đúng là có thể muốn làm gì thì làm đó. Ông không thấy kể từ khi anh ta về nước đến giờ chưa có ngày nào anh ta đổi người phụ nữ khác sao? Một người đàn ông tồi tệ như anh ta mà cũng có thể bị tôi dạy dỗ thành người tốt. Khương Đồng, chẳng lẽ là do ông dạy con không tốt sao? Có cần tôi dạy ông không? Đây là người phụ nữ mà con tìm đó. Cô, sao cô lại nói chuyện với người lớn như vậy? Ông là cha của Quân Cảnh, chứ có phải cha của tôi đâu. Tính theo thứ bậc, tổ tiên nhà họ Khương các người có đếm ngược lên cả 1000 năm thì mới tính là cùng đẳng cấp với tôi. Ông tính là trưởng bối kiểu gì?
Khương Quân Cảnh, ba nói cho con biết, nếu con thật sự cưới người phụ nữ này thì cái chức người thừa kế Giang Lan quốc tế con đừng hòng mà làm nữa, được thôi. Tôi có 30% cổ phần, không cần làm việc mà vẫn có tiền tiêu. Cầu còn không được ấy chứ. Con, vị trí này không tệ, đặc biệt thích hợp để làm chút chuyện kinh thiên động địa. Vậy thì còn gì đơn giản hơn. Cầu hôn sao có thể quỳ một chân được chứ. Xến xúa quá đi. Tôi muốn thử một trải nghiệm khác biệt hơn chút. Muốn khác biệt hơn hả? Em đừng hối hận đó. Chào mọi người, tôi là Khương Quân Cảnh. Hôm nay tôi muốn giới thiệu với mọi người một người phụ nữ tồi tệ, bạc tình bạc nghĩa tên là Vân Thanh Thanh. 7 năm trước, cô ta dùng xong rồi vứt bỏ tôi, còn để lại đứa con. Nhưng tôi lại yêu cô ta sâu đậm. Kết quả cầu hôn 3 lần đều thất bại. Cho nên hôm nay tôi muốn ở đây tổ chức một màn ép hôn trước sự chứng kiến của mọi người. Xin mọi người hãy giúp tôi thảo phạt cô ấy, Vân Thanh Thanh. Em phải chịu trách nhiệm với tôi. Yêu tinh đúng là yêu tinh. Tìm một con đường khác, kiên quyết ép hôn đến cùng. Thanh Thanh, làm ơn hãy chịu trách nhiệm với tôi đi. Chịu trách nhiệm. Được, tôi chịu trách nhiệm với anh. Chịu trách nhiệm. Tôi không đồng ý. Khương Quân Cảnh, Nam Hoan, vợ của Khương Hoài Sơn. Tôi tuyệt đối không cho phép cậu cưới con gái của Vân Lam. Bà quen mẹ tôi. Đương nhiên là quen. Cô cũng giống như người đàn bà Vân Lam đó, âm hiểm xảo trá. Tôi tuyệt đối không cho phép cô bước chân vào cửa nhà họ Khương. Khương phu nhân, hôn ước giữa tôi và nhà họ Tô đã hủy bỏ rồi. Bà không có quyền can thiệp vào hôn nhân của tôi. 7 năm trước, chính tay tôi đã ký vào văn kiện để cậu thừa kế Giang Lan. Tôi có thể cho cậu, cũng có thể lấy lại. Được thôi, vậy thì rút lại đi. Đi thôi. Sao mẹ lại giao công ty cho một đứa con riêng thế? Con mới là con trai ruột của mẹ mà. Năm xưa ông cậu từ cô nhi viện về chính là để lừa gạt Khương Hoài Sơn. Anh ấy đối xử với tôi rất tốt, nên tôi không nỡ đem cơ nghiệp anh ấy gây dựng giao cho một người ngoài không hề có huyết thống. Nhưng cậu cũng đúng là đồ vô dụng. So với Khương Quân Cảnh, kém xa một trời một vực. Đưa cậu ra khỏi tù đã là nhân nghĩa hết mực rồi. Tôi là người ngoài. Tôi là đồ vô dụng. Tôi là đồ vô dụng. Tôi là đồ vô dụng. Tôi là người ngoài. Đi thôi. Khương Quân Cảnh, cậu có biết vì sao Vân Thanh Thanh đột nhiên lại sốt sắng muốn kết hôn với cậu vậy không? Tôi nghĩ bà nhầm rồi. Từ trước đến giờ luôn là tôi quấn lấy cô ấy. Cô ấy toàn từ chối thôi. Cậu chưa từng nghĩ tới vì sao trước đây cô ấy quyến rũ cậu nhưng lại không chịu kết hôn không? Đương nhiên tôi biết. Vậy chắc chắn cô ta đã nói với cậu là vì cậu đoản mạnh, không thể đối mặt với việc mất cậu sau vài chục năm nữa, đúng không? Quả nhiên giống hệt Vân Lam. Năm xưa cô ta cũng trà xanh như vậy để nắm thóp Vân Châu. Khương Quân Cảnh, vì sao Vân Thanh Thanh lại thay đổi thái độ, tỏ tình với cậu, đồng ý lời cầu hôn của cậu, vội vàng muốn sinh con cho cậu? Bởi vì cô ta sắp mất mạng rồi. Ý gì? Cô ta tìm cậu chỉ là để khôi phục ma lực. Nếu không, cô ta sẽ già và mất mạng. Cô ta nhất định sẽ nói với cậu, cùng cậu đầu bạc răng long cũng không tệ, đúng không? Những hành vi này của cô ta đều là nghịch lý. Nếu cô ta muốn cùng cậu bạc đầu giai lão, vậy thì cô ta không thể kết hôn với cậu, khôi phục ma lực. Một khi đã kết hôn với cậu, ma lực khôi phục, cô ta vẫn mãi là ma nữ trường sinh, không thể cùng cậu bạc đầu. Cô ta đang lừa cậu đấy. Cô ta chỉ xem cậu như một quân cờ để khôi phục ma lực mà thôi. Khương Quân Cảnh, giữ vững. Nam Hoan đang tấn công tinh thần lực của anh đấy. Anh đừng tin bà ta. Em không lợi dụng anh. Vân Thanh Thanh, khi cô phát hiện mình già đi, chẳng lẽ cô chưa từng động lòng với điều kiện mà tôi chuyện đưa ra sao? Tất cả những lời tỏ tình và quyến rũ mà em dày công tính toán đều là vì khôi phục ma lực đúng không? Vài chục năm hôn nhân đổi lấy một đứa con, em không thấy lỗ sao? Em biết anh bị Nam Hoan mê hoặc rồi. Em có thể dạy anh
7 năm trước, em dày công tính kế tôi sinh ra Vân Đoá. 7 năm sau, em vì khôi phục ma lực mà lại lợi dụng tôi một lần nữa. Em đúng là một con quái vật ích kỷ, chỉ biết nghĩ cho bản thân. Tôi sẽ không bao giờ dùng ma lực của em nữa, em khiến tôi cảm thấy ghê tởm. Khương Quân Cảnh, chỉ vì vài ba câu nói của người ngoài mà anh đã muốn phủ nhận tất cả tình cảm giữa chúng ta sao? Hãy để tôi suy nghĩ kỹ lại, có nên làm cuộc hôn nhân này không? Tại sao lại nhắm vào tôi? Bản lĩnh của cô so với Vân Lam thì kém xa một trời một vực. Con người tôi ấy mà. Ghét nhất là thấy loại đàn bà xấu xa làm hại đàn ông tốt. Rõ ràng năm đó tôi mới là người để ý Vân Châu trước. Vậy mà anh ấy lại bị Vân Lam quyến rũ mất. Cô ta trốn ra nước ngoài rồi. Vậy thì chỉ có thể mẹ mắc nợ, con trả thôi. Có tôi ở đây, cô đừng hòng bước chân vào cửa nhà Khương. Vân Đoá cũng đến rồi. Mọi người biết không, không lâu trước đây mẹ con bé nói cô ấy thích tôi. Dù cho tất cả mọi người đều nói Khương Quân Cảnh không hợp với tôi cũng sẽ không thay đổi chủ ý. Hạnh phúc của tôi tự làm chủ, lời người khác nói đều không tính. Cô ấy nói hạnh phúc của cô ấy do cô ấy làm chủ, thì ra là có ý này. Cô ta luôn lợi dụng tôi chỉ là một quân cờ. 7 năm trước là vậy, bây giờ cũng vậy. Cô ta đúng là một người đàn bà không có trái tim. Anh đã cầu hôn rồi, hai người còn có con nữa. Vài câu của Nam Hoan mà đã khiến anh rối loạn cả lên rồi. Bố ơi, bố còn muốn kết hôn với mẹ nữa không? Bố muốn chứ, nhưng bố vô dụng quá. Dù biết cô ấy đang lừa bố vẫn muốn kết hôn với mẹ con. Với cái bộ dạng này của anh, ai mà thèm gả cho anh chứ? Bố ơi, mẹ có tinh thần khế ước lắm. Hôn nhân đối với bà ấy rất thiêng liêng. Bà ấy đã đồng ý lời cầu hôn của bố rồi, vậy thì nhất định là thích bố. Vân Đoá nói đúng. Lùi một bước mà nói, nếu như cô ấy thật sự vì lý do nào khác mà kết hôn với anh, nếu anh không muốn, cô ấy hoàn toàn có thể chọn Tô Triệt. Cái kiểu làm của anh bây giờ là đẩy cô ấy về phía Tô Triệt đấy. Nếu như cô ấy thật sự chọn Tô Triệt, anh có chấp nhận được không? Không thể nào. Cô ấy chỉ có thể là của tôi. Đã như vậy, anh còn ở đây mà làm bộ làm tịch cái gì nữa? Anh có thời gian ở đây mượn rượu giải sâu, giằng xé nội tâm, anh chi bằng nghĩ cách làm sao để rước vợ về nhà đi. Thật ra cô ấy đã đồng ý lời cầu hôn của tôi. Bố ơi, chẳng lẽ bố quên rồi sao? Bố nói muốn để bình tĩnh suy nghĩ xem có nên kết hôn hay không mà. Tôi nghe nói kết hôn là cần phải có sự bốc đồng. Người tỉnh táo thì không kết hôn được đâu. Lỡ như cô ấy đồng ý lời cầu hôn của anh là quyết định bốc đồng, nhưng giờ cái kiểu làm của anh bây giờ, cô ấy mà tỉnh táo lại. Thanh Thanh, anh rất thành ý, lần này tin anh đi. Anh đảm bảo sau này sẽ không như vậy nữa. Khương Tổng cãi nhau với Vân Thanh Thanh rồi sao? Vừa cầu hôn xong đã cãi nhau rồi. Khương Tổng tố cáo Vân Thanh Thanh là cha nữ ép cưới, bây giờ còn đang treo trên hot search kia. Khương Tổng, bây giờ là giờ làm việc của tôi. Còn nữa, hiện tại tôi đang trong thời gian ly thân để suy nghĩ lại. Xin hãy để tôi một mình yên tĩnh. Không phải, Thanh Thanh. Thanh Thanh ơi. Vừa hay tôi chưa ăn sáng, nói xem cậu đã theo đuổi lại được vợ chưa? Đương nhiên là theo đuổi lại được rồi, dễ dàng có được. Cậu xem Thanh Thanh hiểu chuyện chưa kìa. Thanh Thanh, em ăn sáng chưa? Em xem, em gầy đi rồi này. Khương Tổng, bây giờ là giờ làm việc, xin ngài làm việc nghiêm túc, đừng có lạ lơi như vậy. Xin ngài xem xét và ký vào văn kiện này. Dễ dàng có được, là như vậy sao? Thanh Thanh, em đừng lạnh lùng với anh như vậy chứ. Hôm qua là anh sai rồi, sao ngài có thể sai được chứ? Là tôi làm ngài ghê tởm rồi. Xin ngài buông tay, tôi muốn làm việc. Em ăn sáng đi. Anh không làm gì hết, văn kiện này rất khẩn cấp, phải xem ngay bây giờ. Em ăn sáng đi, để anh ký cho.
Thanh Thanh. Mẹ ơi, có nhớ cục cưng đáng yêu của mẹ không? Không nhớ. Mẹ vẫn thích dáng vẻ lạnh lùng đáng yêu trước đây hơn. Mẹ ơi, mẹ thật sự giận ba lắm sao? Vân Đóa, giận còn phân biệt thật giả sao? Mẹ đã đồng ý lời cầu hôn của ba rồi mà. Kết hôn rồi có thể ly hôn. Huống chi, ba con chỉ mới cầu hôn thôi. Vân Đóa, con đúng là đồ phản bội. Khương Quân Cảnh, chúng ta hiện đang trong thời gian suy nghĩ lại. Dạo này tôi không muốn để ý đến anh. Xin anh đi ra ngoài. Tôi không muốn, cho em thời gian suy nghĩ lại. Em sẽ hối hận. Em muốn suy nghĩ lại, cũng phải xem anh suy nghĩ thế nào. Anh vô lại, đúng, anh chính là vô lại. Em khiến một kẻ trăng hoa như anh đây phải giữ mình vì một người phụ nữ như em. Dựa vào cái gì mà đẩy anh ra? Hơn nữa, anh vừa buông tay, em lại biến thành người phụ nữ tồi tệ như trước đây. Anh nói ai là người phụ nữ tồi tệ hả? Nói em đó. Đến đây, đi gặp khách hàng với anh. Anh làm gì vậy? Cuối tuần mà gặp khách hàng gì chứ? Quả nhiên là phải mặt dày mày dạn mới là bí quyết để theo đuổi vợ. Khương tổng, khách hàng hôm nay đâu rồi? Đã đợi hơn 1 tiếng rồi. Thật ra thì tôi không có khách hàng nào cả. Tôi chỉ là muốn ở bên em thôi. Này Thanh Thanh, Khương tổng đã không có khách hàng. Vậy tôi xin phép đi trước. Nhớ thanh toán tiền làm thêm giờ hôm nay cho tôi đó. Thanh Thanh. Này Thanh Thanh, em cũng quá trở mặt vô tình rồi đó. Kỷ Nhiên, mau chóng đến đây cho tôi. Sao thế này? Bớt nói nhảm đi. Cậu nói cho tôi biết tôi phải làm thế nào Thanh Thanh mới có thể tha thứ cho tôi. 1 chữ, bám. 2 chữ, bám dai. 3 chữ. Thôi mà, cậu cứ bám đi. Tôi nói cho cậu biết, chỉ cần mặt dày và biết nịnh bợ là được. Không có người vợ nào mà không dỗ được. Cách này của cậu đáng tin không? Tin tôi đi. Gái ngoan sợ trai dính người. Có phải người ta hay nói thế không? Thanh Thanh, em mở cửa cho anh đi mà. Anh về rồi đây. Anh sai rồi. Vợ yêu ơi, em mở cửa cho anh đi mà. Cạch gì mà vợ yêu? Ghê tởm quá đi. Da gà nổi hết cả lên rồi này. Mẹ ơi, mẹ thật sự không cho ba vào hả? Con không được làm kẻ phản bội nữa. Nếu không, mẹ đuổi cổ con ra ngoài luôn đó. Nghe rõ chưa hả? Ba ơi, con cũng hết cách giúp ba rồi. Vân Đóa ơi Vân Đóa. Thanh Thanh, em bắt anh quỳ sầu riêng, quỳ bàn phím, quỳ ván giặt đồ cũng được. Cho anh một cơ hội thôi mà. Anh còn mua đồ ăn ngon cho em nữa nè. Toàn món em thích đó. Anh biết ngay là em vẫn còn thương anh. Nè. Vân Thanh Thanh, em có ý gì hả? Còn không hiểu nữa sao? Chúc mừng, anh bị đuổi khỏi nhà. Vân Thanh Thanh, em đúng là... Đáng lẽ ra, anh không nên tin em mới phải. 7 năm trước làm nhơ nhúc anh, bây giờ lại đuổi anh ra khỏi cửa. Sao tôi khổ thế này? Người phụ nữ ác độc. Em phụ tình bạc nghĩa. Anh bị trà xanh nhập xác rồi sao? Nói sảng cái gì vậy? Anh mặc kệ. Em đã đồng ý cầu hôn anh thì em phải chịu trách nhiệm với anh. Ngày kia đi chụp ảnh cưới với anh. Ảnh cưới? Khi nào thì lên lịch làm ảnh cưới vậy? Lần cầu hôn thứ 4 là anh đã đặt rồi đó. Khương tổng làm việc hiệu quả ghê ta. Anh làm gì cũng hiệu quả hết. 29 tuổi đã có một đứa con gái 6 tuổi. Chính là do em đó. Cầu hôn mấy lần đều từ chối anh. Đồ phụ tình tuyệt nghĩa. Em đã nghiêm trọng kéo thấp hiệu suất của Khương tổng này. Chân anh tê quá. Mấy ngày trước, Vân Đóa phát hiện ra em bắt đầu già đi. Em rất sợ hãi. Cho đến khi Tô Triệt nói với em rằng anh ấy có cách, em mới phát hiện ra điều đó không khiến em rung động đến vậy. Cảm ơn em đã yêu anh, Khương Quân Cảnh. Nếu em nói sau khi yêu anh chưa từng lợi dụng anh tin không? Anh tin. Chuyện trước kia, anh xin lỗi em. Vậy nên em đã đồng ý rồi. Lần này
em trốn không thoát đâu. Tôi đã nói rồi, hai người không thể ở bên nhau. Cách đến thăm của anh như vậy hình như không được lịch sự cho lắm. Nhưng mà đã đến rồi, vậy thì tôi đích thân đưa thiệp mời của tôi và Thanh Thanh cho anh, đến tặng anh một món quà cưới. Nếu như anh xem xong mà vẫn còn có thể kết hôn. Khế ước cầm đồ. Mẹ anh thật sự rất yêu anh, đổi mạng cứu mạng. Lúc đầu Thanh Thanh chắc chắn cũng bị tấm lòng người mẹ này làm cho cảm động. Nhưng xét ở một góc độ nào đó, cô ta là kẻ thù lấy mạng mẹ của anh. Không thể nào. Nếu không tin thì anh có thể đến đó một chuyến, tiệm cầm đồ Thanh Thanh ở ngoại ô thành. Cô ta là kẻ thù lấy mạng mẹ của anh. Thấy quen không? Đây chính là năm xưa nơi anh truy sát Khương Quân Cảnh. Hắn cũng chính là ở đây mà quen Vân Thanh Thanh, có được ma lực của cô ta. Ma lực gì? Quả nhiên anh ngu xuẩn như heo. Người mẹ trên danh nghĩa của anh, Nam Hoan, cùng Vân Thanh Thanh đều là ma nữ, đều có ma lực mạnh mẽ. Còn anh chỉ là một người bình thường, làm sao đấu lại được Khương Quân Cảnh? Anh muốn trừ khử hắn không? Đương nhiên tôi muốn trừ khử hắn, nhưng hắn biết phép thuật. Tôi có cách nào chứ? Vậy tôi nói cho anh biết, khi Vân Thanh Thanh không ở đó, Khương Quân Cảnh sẽ không còn phép thuật nữa. Đường, tôi đã giúp anh trải sẵn rồi, nên đi thế nào thì tùy thuộc vào anh. Lấy mạng Khương Quân Cảnh, lấy mạng hắn. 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 Lấy mạng Khương Quân Cảnh. Khương Quân Cảnh bị con dao găm này đâm trúng, anh sẽ hoàn toàn tan thành cho bụi. Thanh Thanh, cô đến tiệm cầm đồ một lát đi, tôi đợi cô. Đợi cô tận mắt chứng kiến Khương Quân Cảnh mất mạng. Thanh Thanh, tôi hỏi cô lần cuối, cô thật sự muốn gả cho Khương Quân Cảnh sao? Tôi đã đồng ý lời cầu hôn của anh ấy rồi. Hôm nay tôi đến đây cố ý mặc bộ đồ này, chính là để nói cho cậu biết tôi thật lòng muốn gả cho anh ấy. Tôi rất xin lỗi. Khế ước. Vậy nếu tôi nói cho cô biết chính cô đã lấy mạng mẹ của anh ấy, cô còn muốn kết hôn với anh ấy không? Năm đó tiệm cầm đồ của cô bị hủy, tôi đã tìm thấy trong số ít hợp đồng cầm đồ còn sót lại, phát hiện tính mạng của mẹ anh ấy là do cô cầm cố. Hóa ra là anh ta. Chữ ký này là bút tích của mẹ tôi. Cô đã cầm mạng của mẹ tôi. Bản khế ước này là có nguyên nhân. Khương Quân Cảnh, anh đi mất mạng đi. Tôi đã lấy mạng Khương Quân Cảnh, xuống mổ đi Quân Cảnh. Không ngờ tôi lại đoản mạnh như vậy. Nhanh như vậy đã mất mạng rồi. Nhưng như vậy cũng tốt. Như vậy giữa hai chúng ta sẽ không còn thú lấy mạng mẹ nữa. Thanh Thanh, nhớ phải đợi tôi. Đến tìm tôi. Được, tôi sẽ đi tìm anh. Đến lúc đó tôi thành bà lão rồi,
Anh đừng ghét bỏ tôi đó. Thanh Thanh, cô nhìn con dao găm kia đi. Khương Quân Cảnh không về được nữa đâu. Là cậu. Là cậu đã đưa cho hắn con dao găm này. Tại sao cậu lại làm như vậy? Tại sao tôi phải đưa cho hắn? Rõ ràng là tôi gặp cô trước. Tôi đã định ước chung thân với cô trước. Mà cô vì cái phế vật này đến nhìn tôi một cái cũng không thèm. Tôi mới là người thích hợp với cô nhất. Khương Quân Cảnh, tôi rất lười đó. Tìm anh, tôi sẽ rất mệt. Thanh Thanh. Vân Thanh Thanh. Nàng lại vì người đàn ông này không tiếc dùng cấm thuật ma tộc. Khương Quân Cảnh, Thanh Thanh vì ngươi mà mất mạng, ngươi đi mà bồi táng cho cô ấy. Tiểu tử họ Tô, con rể nhà ta, là ngươi muốn lấy mạng là có thể lấy mạng sao? Giới trẻ bây giờ hở một tí là làm mấy trò ngược luyến. Thật là không có đầu óc. Thanh Thanh mở cái tiệm cầm đồ này, tổng cộng đã làm 3 vụ buôn bán lỗ vốn, đều là vì ngươi. Lần thứ nhất là ngươi nhóc con dùng đá đổi lấy mẹ ngươi, tìm được cái tên cha bạc tình phụ nghĩa của ngươi. Lần thứ hai là mẹ ngươi dùng 1 phút tuổi thọ cuối cùng đổi lấy mạng của ngươi. The film was translated and narrated by M Media. Vì cứu ngươi, tiêu hao của ta 500 năm ma lực, chỉ thu của mẹ ngươi 1 phút cuối cùng. Vụ làm ăn này lỗ to rồi. Lần thứ 3 là ngươi bị truy sát. Thanh Thanh cứu ngươi, sau đó mượn ngươi để sinh con. Kết quả bây giờ ma lực mất hết. Thanh Thanh làm sao lại thích cái tên ngốc như ngươi vậy chứ? Vân Lam, ta muốn đánh mất mạng hắn. Chúng ta tìm cho Thanh Thanh một người tốt hơn có được không? Đợi một chút, đừng vội, vẫn còn cứu được. Thằng nhóc ngốc, bây giờ ngươi còn cảm thấy Thanh Thanh là kẻ thù lấy mạng mẹ của ngươi sao? Là con sai rồi. Con không nên nghe lời gièm pha của Tô Triệt. Mẹ ơi, mẹ có thể cứu Thanh Thanh trở về không? Cậu đừng có gọi bậy bạ. Ta còn chưa phải là mẹ vợ của cậu đâu. Cậu với Thanh Thanh còn chưa kết hôn mà. Huống chi, cậu cầu xin nhầm người rồi. Vân Lam, cô thật là máu lạnh. Con gái đều đã tan thành cho bụi rồi, cô một chút cũng không để tâm. Vân Châu, Huynh có hối hận không? Yêu một người phụ nữ máu lạnh như vậy. Lão yêu bà, sao cô biết Thanh Thanh không còn chứ? Huynh vừa gọi ta là gì? Hắn gọi cô là lão yêu bà đó. Cô không nghe thấy sao? Là ta dạy hắn gọi như vậy đó. Sao? Lớn tuổi rồi, thính lực cũng không tốt nữa rồi. Vân Lam, ta chỉ lớn hơn cô 3000 tuổi thôi. Cô dựa vào cái gì mà gọi ta là lão yêu bà? Phải, con dao găm này chính là ta đưa cho tiểu tử họ Tô đó. Vốn dĩ muốn để hắn lấy mạng Vân Thanh Thanh, không ngờ cái tên Tô Triệt này lại vô dụng như vậy. Chồng ơi, anh đều nghe thấy rồi chứ. Anh đường đường là một đại thần quan quản lý ma nữ nhất tộc, không xử lý nam hoan một chút sao? Có vẻ hơi thất trách đó. Em gả cho anh đã tổn thất 1000 năm ma lực đó. Thanh Thanh của chúng ta cũng là vì ma thần lai chủng mà mất hết ma lực. Nam hoan này chính là đang tàn sát đồng tộc đó. Được, anh đáp ứng em. Phạt. Huynh, Huynh lại là thần tộc. Cô nói xem cô đó theo đuổi đàn ông cũng không điều tra thân phận đàn ông một chút, dụng tâm lương khổ, cho rằng lấy mạng Thanh Thanh là có thể báo thù chúng ta. Nghĩ nhiều rồi thì có. Chồng ơi, cô ta còn có thể lợi dụng một chút,
hút ma lực của cô ta ra, cho con rể chúng ta đi. Như vậy, con rể có thể bất lão bất tử, cùng Thanh Thanh sống bên nhau trọn đời. Anh vẫn là muốn đánh mất mạng hắn hơn. Chúng ta giúp Thanh Thanh tìm một người đàn ông tốt hơn đi. Được rồi. Vân Châu, ngươi sẽ vì người đàn bà này mà hút ma lực của ta sao? Rõ ràng là ta gặp ngươi trước. Vì sao? Vì sao trong mắt ngươi chỉ có Vân Lam? Nghe lời vợ sẽ phát đạt. Cô ấy bảo ta hút, ta liền hút. Còn nữa, cô đừng có nói bậy. Ta chưa từng thích cô. Lam của ta sẽ tức giận đó. Xong. Ba, Thanh Thanh khi nào thì có thể trở về? Ai là ba của ngươi? Ngươi đừng có gọi bậy. Thanh Thanh nhà ta còn chưa kết hôn với ngươi đâu. Ngươi cái thằng nhóc này, ngoài việc đẹp trai ra, tuổi còn nhỏ, ta thật không biết nó thích ngươi ở điểm nào. Rác rưởi vô dụng. Khương Quân Cảnh, tuy rằng ta cảm thấy ngươi không xứng với con gái bảo bối của ta, nhưng phục sinh Thanh Thanh cần ngươi hiến tế linh hồn, sống đời đời kiếp kiếp cùng nó trói buộc với nhau. Ngươi có bằng lòng không? Con bằng lòng. Như vậy còn tạm được. Thanh Thanh, chúng ta có thể sống đời đời kiếp kiếp bên nhau. Tốt. Đã đặt cược thì không hối hận, đã kết ước thì không nghi ngờ. Gặp được chàng là chuyện hạnh phúc nhất đời ta.